dương chuyển động luôn luôn theo định luật tiến hóa không ngừng của vũ trụ. Cho nên trời đất phải có lúc nóng lúc lạnh, lúc mưa lúc nắng, lúc tối lúc sáng, lúc thịnh lúc suy. Khi thì âm suy dương thịnh, khi thì âm thịnh dương suy, lúc thì ánh sáng tràn lan, lúc thì bóng tối chuyển động. Đây là lúc bóng đêm hoành hành, nên con người dễ có khuynh hướng ngã vào sự tối tăm ngu muội. Rồi lại có lúc vầng đông lố dạng, ánh sáng bừng lên, con người sẽ thức giấc sinh động lại, rồi vươn lên trong ánh nắng chói chang đó thôi các con. Thưa cha, gần đây cảnh đời quá loạn động, nhiều người tu thấy hạnh tu cũng khá, nhưng đùng một cái bỗng trở nên bê bối, làm nhiều điều sai quấy, hoặc ăn nói lăng nhăng như một người chưa hề biết tu. Chúng con thật không ngờ và không hiểu tại sao vậy thưa cha. Này các con ơi, đây là một tai nạn xót xa của người tu mà tất cả các con đều có thể vấp ngã trên cuộc hành trình đăng đẳng về quê xưa chốn cũ đó các con. Chuyện vấp ngã ấy cũng dễ hiểu thôi. Khi trượt dày đặc tràn ngập khắp nẻo trần gian, tất cả các con đều phải ít nhiều bị ô nhiễm và phải chịu ảnh hưởng khảo đảo bởi việc trả quả cộng nghiệp. Người tu trong màn này phải biết đề cao cảnh giác, phòng bị nghiêm ngặt, kiểm soát mình luôn luôn chớ để lơi tâm. Vì con nào cũng phải chịu trượt tấn công ít nhiều tùy theo nghiệp lực cá nhân hay gia đình nó, và chắc chắn không con nào khỏi đâu con. Cho nên tất cả các con đều phải ở trong tư thế sẵn sàng chuẩn bị nghiêm túc để đủ bình tĩnh sáng suốt đối phó với nghịch cảnh đưa đến. Cũng vì vậy một khi giải đãi không phòng bị chu đáo, không bế chặt ngũ quan nhãn nhĩ tỷ thiệt thân để lo quay vào trong củng cố thực lực, chẳng khác nào cảnh địch quân đang vây quanh thành. Nếu thành không bế chặt cửa, không lo củng cố lực lượng, bê trễ việc canh phòng kiểm soát, bài thế sơ hở cho kẻ địch, thì chắc chắn giặc sẽ tràn vào tấn công. Nếu không đủ thực lực cầm cự thì phải yếu thế thất thủ đó thôi. Cảnh thất thủ đó chính là sự vấp ngã của người tu trong cơn thử thách khảo đảo. Các con ơi, đây là một thực trạng đau xót nhưng rất bình thường, và mọi linh hồn đều phải có dịp chứng nghiệm qua trên cuộc hành hương trở về của nó đó con. Con đường đi lên thì phải vậy, phải phấn đấu luôn luôn trong thử thách đắng cay để học hỏi hiểu biết, và rồi phải có khi vấp ngã đó thôi. Vì thế con ơi, hãy nhìn hiện tượng đó với đôi mắt thật bình thường, đầy cảm thông và hiểu biết nghe con. Vì khi con chưa hiểu biết thì con ngạc nhiên tức giận, lên án khinh ghét, lánh xa kẻ đang vấp ngã. Nhưng khi con hiểu biết rồi thì con phải cảm thông, yêu thương, tế nhị, và phải hỗ trợ kẻ ấy vươn lên mới đúng chứ con. Ấy là thực thi tình thương giữa đồng loại, là thực thi bi trí dũng của người tu. Bao giờ các con chưa thực hành được điều này, còn nghe lòng mình tị hiềm, khinh ghét, đố kỵ, là con chưa đủ tiêu chuẩn để được tuyển chọn vào nguồn thánh đức nghe con. Con nên hiểu rằng tiến trình đi từ chỗ nội tâm tế loạn đến hiện tượng bị vấp ngã của một cá nhân thật là phức tạp. Nhiều u uẩn tế nhị mà chỉ có Thượng Đế mới có thể phân tích, đánh giá đúng mức để phê phán và kết án kẻ sấy quấy đó thôi con. Cho nên chỉ có cha mới ở vào vị thế đúng đắn nhất để lên án, cần thiết lên án và có quyền lên án một linh hồn. Vì khi cha lên án nó, cha sẽ cùng lãnh án với nó. Khi cha chỉ trích sự sấy quấy của nó, cha biết yêu thương và hiểu được bản chất sấy quấy đó. Khi cha đai nghiến nó, cha sẽ cùng đau đớn với nó. Khi cha dùng luật răn phạt nó, cha sẽ cùng nó gánh chịu quả báo. Và cha chỉ hành động chỉ vì mục tiêu tiến hóa của nó mà thôi. Chỉ khi nào con làm được như vậy thì con tha hồ có quyền chỉ trích, tức giận, kết án, khinh ghét, tị hiềm, đố kỵ, oán giận, tàn nhẫn đối với một kẻ sấy quấy vấp ngã. Còn nếu con chưa làm được thì đấy chỉ là những tư tưởng, những hành động phát xuất từ vô minh, chỉ làm con kẹt trong hẹp hòi ngu muội, gieo nghiệp không lành để phải trả quả, làm trở ngại đà tiến hóa linh hồn con lên đến chỗ sáng suốt đó con. Tóm lại, màn này hỗn loạn đảo điên, tất cả các con một mặt phải luôn luôn hướng nội, ráng giữ tâm ý không cho buông lung theo ngoại cảnh, phòng bị và kiểm soát mình luôn luôn. Một mặt lo thanh lọc bản thể bằng công phu, bằng công trình để ổn cố điển lực. Nên tịnh bớt khẩu dành việc niệm Phật để giữ điển, chớ nói chuyện đời nhiều. Màn này con nào nói nhiều sẽ có khuynh hướng phát ngôn bừa bãi, sanh chuyện rắc rối và đi tới chỗ loạn tâm. Nên nhớ nói nhiều hao khí điển sẽ bị nhiễm trượt, gây loạn động tâm thần, còn có thể vương mang khẩu nghiệp nếu lời nói không lành và không hữu ích, rồi có thể gặp nhiều rắc rối bởi sự thiếu cẩn ngôn. Vậy các con khá hiểu và giữ mình để vượt qua cơn khảo đảo này nghe con. Ở đây cha cũng thấy việc này. Thường khi các con cho rằng người tu, mà nhất là đại nguyên căn, hay gặp cảnh thử thách vấp ngã, rồi các con sợ phải làm đại nguyên căn. Sự thật thì không phải vậy đâu con. Đâu phải đại căn mới gặp thử thách đâu con.
Thử thách là do quả nghiệp của con đó thôi. Còn tiểu căn mà nhiều nghiệp, con cũng gặp liên miên thử thách như thường vậy. Nhưng đại căn thì linh tánh sáng hơn, lỡ vấp ngã còn có thể có cơ may vươn lên được. Còn tiểu căn thì linh tánh lu mờ, khi ngã rồi khó mà vươn lên nổi đó con. Cho nên được đại căn là phước lớn chứ con. Có điều ở đây con nên biết, mọi nghịch cảnh thử thách khó khăn ghê gớm đến đâu cũng không nguy hiểm bằng nỗi yếu hèn, sự sợ hãi của nội tâm, của ý chí, của linh hồn con. Chính nó là cái bóng ma lởn vởn, là thủ phạm đích thực gieo khiếp sợ, gây trở ngại cho con, chứ không phải là những sự khảo đảo từ bên ngoài đâu. Trên cuộc hành trình trui rèn ý chí và học hỏi tiến hóa của con, phút giây nào mà con xua đuổi được bóng ma yếu hèn sợ hãi ngay trong tâm, khắc phục được thủ phạm đó, thì tức khắc mọi thử thách dẫu gian truân đến đâu cũng phải tan biến như khói sương trước vừng đông minh triết đó con. Vậy vấn đề ở đây không phải là sợ hãi, trốn chạy thử thách hay mong cầu đừng gặp thử thách. Cha lặp lại, vấn đề ở đây không phải là sợ hãi, là trốn chạy thử thách hay mong cầu đừng gặp thử thách. Vì không gặp thử thách là chuyện không hề xảy ra cho bất cứ một linh hồn nào phải xuống thế để học hỏi đâu con. Nhất là lúc mà nó còn vướng vòng nghiệp quả. Vậy chỉ còn có cách là phải đối diện với thử thách và chế ngự nội tâm để vươn lên. Đây là bản năng tự vệ cần thiết của linh hồn trên đường tiến hóa của nó. Nên biết rằng khi con gục ngã trước một thử thách, ấy không phải là bị gục ngã vì sự thử thách, mà vì sự yếu đuối, sự sợ hãi của linh hồn con đó. Là người tu, nếu con muốn tìm lên chỗ sáng suốt minh triết, muốn được tiến nhanh, muốn mau sáng, muốn mau mở huệ, con hãy cố vứt bỏ dứt khoát những tư tưởng sợ gặp thử thách, sợ khổ, sợ gian truân, sợ nguy hiểm đi các con. Những nỗi sợ hãi này sẽ làm chân thần lu mờ, trí tuệ không sao phát triển và con không thể tiến hóa lên cao được. Một linh hồn thiếu dũng mãnh sẽ bị là đà trong vòng luân hồi chuyển kiếp mãi cho đến khi đủ ý chí đại hùng để vượt lên cõi sáng. Cho nên con nào muốn giải thoát thì dứt khoát phải học dũng mà thôi. Nên nhớ rằng một linh hồn yếu đuối, sợ hãi chắc chắn không thể sáng được, và rất dễ vấp ngã, rớt rơi trong cơn khảo thí này đó các con. Các con hãy khá hiểu và cố thực hiện cho kỳ được đức dũng, tức là đại hùng nơi nội tâm nghe các con. Thưa cha, con cố bỏ tánh sân mà chưa được. Ai chọc giận là con nóng lên không nhịn được. Xin cha dạy con cách sửa thưa cha. Này con ráng hành pháp luân nhiều hơn nữa để đem thanh khí cải sửa bản thể, khai thông ngũ tạng. Khi ngũ hành phân tán, ngũ tạng phải bất thông đó con. Quả can con bị nghẹt nên bị nóng nảy sân si đó. Ở đây cha nói thêm về tánh sân để hướng dẫn cho con phần tư tưởng, giúp con cải sửa. Sân là bản chất của Thượng Đế cũng như của con. Cha đã giảng điều này. Nếu con muốn lên chỗ sáng suốt, con sẽ không diệt mất tánh sân, nhưng con bỏ sân trượt để học sân thanh. Vậy là sao hả con? Đây cha giảng thích cho con rõ. Sân ở con người là phản ứng đáp trả lại sự kích động của đối tượng khác bằng tư tưởng, bằng lời nói hoặc hành động. Khi con sân kiểu nặng trượt, lúc đó con có phản ứng phóng ra những tư tưởng nặng nề, tức những luồng trượt điện đến cá nhân chọc giận con. Con phát ngôn nóng nảy và có khi có những hành động sai quấy dẫn đến những hậu quả không hay. Kiểu sân này chỉ phá hoại con, ảnh hưởng xấu cho bộ máy bản thể con, khiến nó mau hư hỏng, làm cho con trượt và cá nhân kia trượt hơn. Chưa kể đến những hậu quả tai hại chưa lường trước bởi những hành động thiếu sáng suốt lúc giận dữ. Tất cả những cái này sẽ thành nghiệp lực tác động trở lại con để trì trệ sự tiến hóa của con đó. Giờ đây con bắt đầu học thực hành sân thanh. Khi bị một kẻ chọc giận, con ráng im lặng, tránh phản ứng ngay sự giận dữ lúc đó. Và để trợ duyên cho việc giảm bớt sự bực tức, con co lưỡi răng kề răng, hít vô chậm chậm, thở ra cho hết hơi. Vừa mật niệm danh cha hay niệm Phật, tưởng ngay trung tâm bộ đầu. Hít thở nhiều lần như vậy đến khi nghe tâm dịu lại. Lúc ấy con nghĩ con hợp nhất với Thượng Đế, rồi bắt đầu hành sân thanh. Khi ấy con nghĩ mình là Thượng Đế và phản ứng đáp lại kẻ chọc giận con bằng những tư tưởng tốt lành, bằng cách ban hồng ân cho nó, chúc phúc cho nó được sáng lên hơn, để hiểu hơn đó con. Tuy những tư tưởng này cho đến khi con nghe nội tâm thanh bình trở lại. Đây là cách phản ứng thích đáng và sáng suốt nhất, vừa bảo vệ con, dinh dưỡng con, vừa vun bồi cho con sáng hơn, mà lại có thể từ từ ảnh hưởng đến cá nhân kia theo chiều hướng thuận lợi cho con nếu họ xử quấy với con. Cho nên cách sân thanh vừa dinh dưỡng con, vừa tránh nghiệp quả, vừa có công quả bố thí sự sáng suốt cho tha nhân.
Nếu con thực hành cách sân này luôn luôn, con sẽ dần dần tiến đến sáng suốt cho đến khi biết sân thanh thật sự. Lúc ấy con có hạnh sân của Phật đó con. Vì ai chọc giận Phật, Phật sẽ phản ứng tức khắc bằng cách phóng lại cho kẻ đó chút thanh điển sáng suốt để kéo nó đi lên. Vì ai chọc giận Phật, Phật sẽ phản ứng tức khắc bằng cách phóng lại cho kẻ đó chút thanh điển sáng suốt để kéo nó đi lên. Cho nên khi con thật biết sân trượt, linh hồn con nổi loạn tối tâm và ở trong trạng thái địa ngục. Khi con thật biết sân thanh thì hồn con thanh tịnh sáng suốt và ở trạng thái niết bàn. Về tới ngôi Thượng Đế, con sẽ sân trượt và sân thanh cùng một lúc. Ở ngôi Cha, bất cứ thể tính bản chất nào cũng thể hiện ở hai trạng thái thanh và trượt cùng một lượt. Như một bạn đạo của con có trình độ tu chứng khá cao, nó có cơ cho ngày đêm để tới niết bàn. Cha giận nó sai, cha rầy dạy nó, có khi cha giận dữ rầy la nó ghê gớm. Nhưng cha càng sân càng rầy dữ chừng nào thì nó càng sáng, càng được hưởng chừng ấy. Hào quang nó sáng chói lên và điển quang nó được cha rút lên khỏi tần số điển của chính nó, kéo nó hướng về chỗ cực thanh tịnh, khiến cho nó sáng thêm và hạnh phúc thêm. Cho nên nhìn cung cách của cha lúc đó thì cái sân giống như kẻ phàm trần, nhưng sân mà lại vẫn đủ sức siêu để rút điển quang của một đứa có trình độ tiến hóa lên tần số điển cao hơn tần số của nó. Đã nhiều lần nó chứng nghiệm được hiện tượng này và hưởng trọn vẹn nhờ có trình độ tiến hóa cao, sạch hết phàm tâm, thấy được điển và biết giá trị quý báu của điển cha ban cho nó để mở rộng linh hồn đón nhận. Các con có thể hỏi lại nó cho hiểu hơn hiện tượng này. Riêng với những đứa còn phàm tâm và dẫy đầy tự ái hoặc chưa biết điển, trường hợp bị rầy như vậy nó thấy phiền bực. Thế là nó tự đóng linh hồn nó lại bởi trượt điển từ sự phiền bực đó. Vậy nên nó không biết giá trị và không hưởng được bao nhiêu. Cho nên khi cha xuống cõi trần qua Đức Kim Thân, các con rồi sẽ thấy cha thể hiện mọi bản tính của Thượng Đế ở trạng thái thanh trượt cùng một lúc. Và Đức Kim Thân sẽ trần mà thoát trần cùng một lượt đó con. Thưa cha, gần đây có việc trấn và thủ tục uống bùa trên thiền đường, cũng như hiện tượng Bồ Tát dùng bùa trị bệnh cho nhiều bạn tu trong phái Vô Vi với sự thuận ý của cha. Điều này khiến cho một số bạn đạo thắc mắc, nghĩ rằng tinh thần Vô Vi là tự tu tự tiến, vậy tại sao lại cần dùng bùa? Một vài bạn vì chưa hiểu đã nông nổi cho rằng cha và Tân Dân Đàn là còn hữu vi sắc tướng, là gieo rắc mê tín dị đoan trong phái Vô Vi. Xin cha giải thích rõ việc này để bạn đạo khỏi hoang mang, thưa cha. Này các con, tại sao lại có việc cho trấn và thủ tục uống bùa trên thiền đường, cũng như có việc Bồ Tát tiếp điển qua xác trần dùng bùa trị bệnh, được sự thuận ý của cha ở con? Cha sẽ dạy rõ cho các con hiểu. Này các con, nếu các con biết tự tu tự tiến như các con nói, nếu các con biết thức giác tự lo đi và chịu lo đi giùm cha mà không rên xiết, không khóc than kêu réo cha cứu độ, thì cha đâu đến nỗi phải cực nhọc khổ tâm chuyển đủ thứ phương tiện xuống cứu khổ các con. Khối trượt đang khảo đảo trần gian theo đúng nghiệp lực của nhân loại, cho các con trả quả những gì con đã vay, rồi mượn những cái khổ đó dạy các con học, và cũng mượn những cái đó để đo lường trình độ tiến hóa của các con luôn. Thế nên đây gọi là cuộc khảo thí nhân loại. Nhưng rồi nhìn lại trong cuộc khảo thí nhồi quả này, trình độ tiến hóa cao đâu được mấy ai. Riêng môn phái Vô Vi thử hỏi được mấy đứa có trình độ thanh tịnh vững chãi trong cơn khảo đảo này hả con? Nếu các con tu Vô Vi mà biết thật sự đi vào Vô Vi, không phóng tâm ra ngoại cảnh đảo điên, để vững vàng tiến bước trong nghịch cảnh, biết nhờ nghiệp lực để tiến, biết nhận diện được những bài học quý báu giúp linh hồn học hỏi tiến hóa trong khi chịu thử thách đắng cay vì nghiệp lực khảo đảo, thì con ơi, cha đâu phải khổ nhọc chuyển những phương tiện hữu vi sắc tướng đến trợ lực thêm cho các con. Việc trấn thiền đường là vì trượt khí dẫy đầy ở đó không có người tu đủ thanh điển bảo trợ như trước kia. Nguồn ân điển tiếp trợ khi thiền đường hoạt động không còn nữa. Ngày một, ngày hai, các phần tử của khối trượt vô hình phá vào những xác trần xưng là bạn tu lui tới quấy nhiễu phá phách thiền đường, gây phiền phức cho những con tới đó ngồi thiền mà điển chưa vững có thể gặp ảnh hưởng xấu. Vì vậy cha chuyển người của Tân Dân Đàn lên để trấn, để giúp hóa giải bớt trượt khí cho thiền đường. Rồi thì để ngăn ngừa các phần tử xấu sau đó có thể tiếp tục tìm cách phá phách nơi đây, nên có việc cho những ai muốn vô sử dụng thiền đường phải qua thủ tục uống bùa. Bùa này do Tân Dân Đàn tiếp thanh điển của các vị bề trên để in ra, nó có tác dụng hóa giải bớt trượt nhờ phần thanh điển trong đó. Thế nên những đứa nào bị xâm nhập hoặc có tà ý vào đây phá hoại sẽ bị lực thanh của bùa hóa giải bớt trượt cho nó, để nó bỏ đi những toan tính sái quấy mà khỏi phá phách nhiễu loạn đó con. Thủ tục uống bùa khi vào thiền đường chỉ là một cách để kiểm soát hầu ngăn chặn bớt những thành phần bất hảo đã bị khối trượt sử dụng.
Vì con phải biết, với phẩm tâm thì không thể nhìn mặt bạn đạo để kiểm soát nổi. Màn này là màn khối trượt tác oai tác phúc, không thể tin những đứa xưng là bạn tu. Và chăng chính những đứa làm bậy cũng chỉ là những con múa rối, một công cụ bị mượn xác tá vào, mà phần hồn nó vì quá yếu ớt không thể chống lại được cái ý chí hành động của phần điển trượt xâm chiếm nó. Vì thế nên đã diễn ra cái thủ tục cho uống bùa, khiến các con hoang mang. Nếu các con nghi ngại việc đó thì khỏi phải lên thiền đường làm chi, các con nên ở nhà công phu cho yên dạ. Con ơi, màn này phải gặp nhiều rắc rối không sao vừa ý được. Con phải phấn đấu trong nghịch cảnh để tu tiến. Cha biết có nhiều con muốn mượn cảnh thiền đường để dễ công phu, nhưng lại ngại việc phải uống bùa. Biết làm sao hơn con khi khối trượt quá lộng hành. Dù thiền đường đã được trấn, nhưng các vị thiên liên tiếp lệnh trấn nơi đây. Phải có muôn ngàn phần việc để làm trong màn đại khổ này, hầu cứu độ các nguyên căn nặng nghiệp. Điển lực của họ phải phân tán khắp nơi để lo cứu khổ cứu nạn, gánh bớt tai nạn chết chóc của nhân loại theo lệnh Thượng Đế, và không trụ được nơi đâu nhiều nếu nơi ấy không có điều cần thiết lắm. Cho nên phải dùng thêm thủ tục kiểm soát này. Việc đó có phần gây phiền phức cho bạn đạo, nhưng nhờ vậy ngăn chặn bớt những phiền phức có thể xảy ra cho gia chủ. Như vậy để các con thấy rằng nếu các con dưới trần biết lo tu, có trình độ thanh điển khá để vượt qua màn này một cách vững vàng. Nếu không có những cảnh các con yếu ớt linh hồn, dễ bị khối trượt xâm nhập, kéo đi phá phách nhiễu loạn, thì cha đâu phải bận tâm chuyện các việc như trên hả con? Cảnh khổ đang diễn bài khắp nơi, các nguyên căn nặng nghiệp bị khảo đảo điêu đứng, té lên té xuống, rớt lên rớt xuống, con cái khóc la vang trời kêu xin cứu khổ, khiến cha nhức nhối ngày đêm. Cha không nói xa xôi, cha nói các con ở phái Vô Vi đây, màn này bị trượt khảo ngã lên ngã xuống kêu réo cha thảm thiết. Nếu các con biết tự tu tự tiến như các con nói, nếu các con đủ điển lực vô vi để lo tự bảo vệ lấy, thì thật đỡ khổ lòng cha biết bao nhiêu. Đằng này các con tự nhìn xem, lớp thì bị khối trượt xâm nhập tá vô sử dụng, lớp thì bị bệnh hoạn hành hạ, lớp thì gặp cảnh khổ nạn khảo đảo, nhưng lại nghèo ý chí nghị lực không vươn lên nổi, rồi than thở rên rỉ rằng con muốn tu, con muốn về nhưng đi không nổi, đi hết nổi, vân vân. Trước cảnh bi đát này, cha biết phải làm sao để cứu khổ các con nếu không dùng đến hữu vi sắc tướng hở con? Bao lâu rồi ban phương tiện vô vi để cứu chúng con thờ ơ giải đãi. Phương tiện vô vi ấy là gì hở con? Là mở đạo khuyên dạy, là nhắc nhở, là hô hào, là cổ võ kêu gọi các con ráng tu, ráng trường chay, ráng ăn ngay ở thật, làm lành lánh dữ, lo tu để tự hóa giải bớt nghiệp, bớt khổ, bớt nạn cho mình. Nhưng phương tiện vô vi đó các con đã không sử dụng đến, rải nó xuống để cứu độ các con không xong, khiến trần gian mới trọng trượt thê thảm giường ấy. Vô vi không hiệu quả, cha mới phải sử dụng hữu vi chứ con. Cha há không biết sử dụng đến hữu vi sắc tướng để cứu độ các con là hạ sách hay sao? Nhưng thượng sách không xong, trung sách chẳng rồi, cha mới phải sử dụng hạ sách để cấp cứu con cái đó thôi. Bởi thế các phần thiên liêng thuộc khối thanh đã được lệnh Thượng Đế ban sứ mạng mượn xác tiếp điển cứu trần, hóa giải bớt phần nào khối trượt đang hoành hành trần gian để nhân loại bớt khổ. Cũng vì vậy mà có hiện tượng Bồ Tát tiếp điển qua xác trần để dùng bùa thanh cứu bớt khổ nạn của chúng sinh. Đấy là gánh phần nào nghiệp lực của nhân loại để hỗ trợ nhân loại tiến hóa. Vì có nhiều con, cha ví dụ trong môn phái vô vi đây, đến khi thức giác biết lo tu, muốn hướng thượng, muốn hành thiền định để giải thoát, thì nghiệp chướng tiền kiên đã quá nặng, tam bủ hao mòn, tinh khí thần kiệt quệ, mọi cơ quan máy móc trong thân tứ đại đều suy bại. Bây giờ bắt đầu biết lo đi lên thì không còn sức để đi nữa, ý chí đã lụng tàn, cơ thể hư hoại, điển lực suy vi mới trở thành nạn nhân cho khối trượt tá vào sử dụng. Rồi phần thì bị nghiệp lực khảo đảo trì kéo, hành pháp công phu không nổi. Thế nên Thượng Đế cũng ráng cứu rỗi nó, gánh bớt chút nặng, chút khổ, chút nghiệp cho nó, để nó dễ tiến hóa hơn. Vì vậy cha đã thuận ý cho con nào bị phần điển trượt xâm nhập, bị bệnh hoạn hành hạ, có thể tới xin Bồ Tát trị giúp để bớt khổ mà lo tu tiến. Đây là hồng ân cứu rỗi trong thời mạt hạ của Thượng Đế, là một thứ phương tiện để hỗ trợ phần nào cho trần gian bớt nặng, bớt khổ, hậu có điều kiện tốt hơn để tiến hóa trong màn khối trượt hoành hành. Duy có điều, các con đừng bao giờ lầm mục tiêu với phương tiện. Mục tiêu của con là gì hả con? Là sự tiến hóa không ngừng của phần hồn. Mục tiêu này con đừng bao giờ quên nó, vì quên nó con sẽ bị thoái bộ tức khắc. Cha thấy từ khi có việc Bồ Tát tiếp điển qua xác trần, dùng bùa cứu bệnh, nhiều con cho rằng đây là bùa thanh, rồi đâm ra lạm dụng, bám víu, ỷ lại vào bùa, cho nên phần hồn vì đó bị thoái bộ, tư tưởng bỗng chốc bị ru ngủ trong sắc tướng hữu vi, rồi bị hữu vi sắc tướng trói buộc không vượt lên cao được. Cha cho các con rõ như cha đã xác định ở trên, rằng đây là bùa do phần thanh điển hỗ trợ,
Nhưng không phải vì nó là bùa thanh mà các con lại nảy sinh ra cái tinh thần ỷ lại, lệ thuộc vào thanh điển do bùa tá trợ. Nên nhớ các con phải đi, phải tiến, bùa không đi giùm các con được. Nếu các con uống bùa mà về được tới nơi thì cha đã rải bùa xuống thế gian để đem các con về từ lâu rồi. Con phải hiểu cuộc hành trình của con là để trau dồi, là rèn luyện ý chí để phấn đấu tiến hóa luôn luôn cho đến khi ý chí trở nên vô cùng tận. Con phải học, con mới hiểu biết, phải trui rèn trong nghịch cảnh, nương nhờ nghiệp lực để học hỏi và tiến bộ. Bùa thanh chỉ tạm trợ lực cho những con quá nặng nghiệp, bị nợ nần quan trái khảo đảo, hồn xác bị hoành hành, muốn đi mà đi không nổi. Cha xót thương ban ơn cứu vớt, hỗ trợ chút lực cho nó bớt khổ bớt nặng để nó có thể tiếp tục tự lo đi. Nhiều con không có bệnh cũng thỉnh bùa uống hầu được gia tăng nội lực để công phu. Việc này không phải hại nhưng thành tai hại đó con. Vì sao vậy? Vì cha e rằng một khi con có tinh thần ỷ lại bám víu vào bùa để đi mà không tự lo tu tự tiến, ý chí phấn đấu của con bị suy yếu, phần hồn do đó bị trì trệ, không phát triển, không vươn lên cao được. Các con nên biết dẫu là bùa thanh nhưng nó vẫn là giả con ơi. Nó có tốt hơn bùa trượt thật, nhưng phần thanh điển do bùa mang lại cho con vẫn là giả thôi con. Vì nó không phải là thật của con, tức nó phải mất thôi. Cái thanh điển của con là cái thanh điển do con cố gắng trau dồi vun bồi luôn luôn bằng một đời sống đạo đức thiện lành, bằng sự tinh tấn công phu thiền định, bằng cách gìn giữ sự thanh tịnh an nhiên cho toàn bộ cái tiểu thiên địa của con. Chỉ có thanh điển này con mới hưởng thật và hưởng được bền bỉ mà thôi. Đừng thỉnh bùa để giúp mình tiến mau dễ thiền vân vân, đó là tinh thần ỷ lại và lạm dụng bùa. Điều này chẳng những không giúp con đi nhanh mà còn trở ngại cho sự tiến bộ của con nữa. Cha nói lại, uống bùa thanh không có gì hại, nhưng các con phải hiểu sự tai hại ở đây không phải là do bùa mà do cái tinh thần lạm dụng bùa của các con đó. Nhưng rồi con nào có bệnh vì nhu cầu cấp thiết, các con cứ đến xin Bồ Tát giúp cho. Với các con này, cha thấy cũng cần có vài lời nhắn nhủ. Con nào đã được trị thuyên giảm phải nhớ rằng lo tu, nếu không tu bệnh rồi sẽ tái phát nữa thôi. Vì con phải thức giác rằng thiếu tu là nguyên nhân của mọi bệnh trạng cả thể xác lẫn linh hồn. Cho đến chừng nào mà con hiểu được chính con đã làm con bệnh bằng sự hoang phí sinh lực bởi một đời sống quay cuồng loạn động, và rồi chỉ có con mới là ông thầy thực sự để trị được tận gốc căn bệnh của con, thì chừng ấy các con mới có hy vọng lành bệnh mà thôi. Vì phải chăng con nào sống thiếu thanh tịnh, thiếu tiết độ, đắm chìm trong tham sân si hỉ nộ ái ố dục vân vân, là nó đang hoang phí sinh lực, đang phá hoại bản thân của chính nó không? Khi con nào giận nhiều, buồn nhiều, lo âu nhiều, tính toán nhiều, ham hưởng thụ, dục lạc nhiều, tâm vọng động quá nhiều, việc trần gian, đương nhiên nó phải suy yếu rồi ngã bệnh thôi. Về mặt y lý, khi con giận, buồn, lo âu, tính toán, vọng động, tâm trí không yên, không thanh tịnh, tức khắc lúc ấy hệ não của con sẽ tiết ra độc tố phá hoại cơ thể. Rồi hệ thống thần kinh bị dao động, tim đập nhịp không đều, các cơ quan, cơ năng thuộc bộ tuần hoàn, bộ hô hấp, bộ tiêu hóa vân vân đều chịu ảnh hưởng xấu cả. Và nếu trong đời sống hàng ngày con vọng động nhiều hoặc vọng động luôn luôn như vậy, thì tự nhiên bộ máy bản thể của con phải suy thoái, đưa tới bệnh hoạn mà thôi đó con. Về mặt khoa học vô vi, khi con lo âu tính toán, ham muốn vọng động nhiều bởi cuộc sống trần gian, tam bủ của con tức tinh khí thần bị phân tán, phải hao mòn, ngũ quẩn suy thoái, lục phủ ngũ tạng do đó bị hư hoại, linh hồn con không còn được nuôi nấng trưởng dưỡng, thì nó sẽ bị mê muội tối tăm yếu ớt, chẳng khác nào ngọn đèn leo lét lụng tàn dần cho đến khi tắt hẳn. Tam bủ mất, ngũ hành phân tán suy vi là nguyên nhân mọi căn bệnh của xác thể lẫn linh hồn đó con. Cho nên cha lặp lại, con phải thức giác để thấy mình đã làm mình bệnh, và chỉ có mình là ông thầy có thể trị tận gốc căn bệnh của mình thôi. Ông thầy nào khác ngoài con chỉ là ông thầy giả, vì ông thầy này chỉ trị cái hậu quả của bệnh trạng. Chỉ có con mới là ông thầy trị được nguyên nhân bệnh trạng đó mà thôi. Phải trị nguyên nhân thì bệnh mới hết đó con. Vì còn gốc thì còn nảy sinh nhánh nhóc, còn nhân thì còn có quả thôi con. Nếu con chỉ biết ỷ lại vào ông thầy nào khác ngoài con, mà không biết giữ tiết độ, không biết dinh dưỡng, không biết tu, thì dầu thầy có giỏi chừng nào, thuốc có hay chừng nào, bùa có linh đến độ nào cũng không thể cứu con được đâu. Vì thành quả của việc trị liệu sẽ bị con phá hoại bởi một cuộc sống loạn động sau đó. Cho nên chừng nào mà con hiểu được tinh thần này để quyết tâm lo tự trị, thì bệnh trạng của con mới có cơ may hoàn toàn bình phục được mà thôi. Bởi vậy, khi chưa hiểu thì nghĩ rằng tu là đè nén, là chịu thiệt thòi, là hy sinh, không hưởng điều nọ điều kia, không hưởng thụ trần gian vân vân. Khi hiểu rồi con sẽ thấy tu không phải là hy sinh mà là bảo vệ quyền lợi cho chính mình đó thôi. Khi con từ bỏ những ham muốn hưởng thụ trần gian, những vọng động tham sân si hỉ nộ ái ố dục vân vân,
Ấy không phải là đè nén, là hy sinh, mà là con đang dinh dưỡng con đang bảo vệ con đang vun bồi cho con được khỏe mạnh cả linh hồn lẫn thể xác, và ngăn ngừa trước cho con bao rắc rối, khó khăn, đau khổ, thử thách mà con sẽ phải gặp trong tương lai. Đấy là con biết thương con và thương con trong sáng suốt đó vậy. Nhưng đề cập đến vấn đề hữu vi sắc tướng, cha thấy cũng nên nhắn nhủ vài lời với các con trong phái vô vi. Cha thấy phần đông các con trong phái vô vi có khuynh hướng khinh khi hữu vi sắc tướng. Điều này không nên đâu các con. Sợ các con cứ vướng mắc mãi trong hình tướng, nên khuyên các con bỏ hình tướng để trực tiến vào tâm, hồi quang phản chiếu, soi lại nguyên lai bổn tánh của con để thấu đạt chân lý. Và khi con hiểu được sự giả tạm của hình tướng, để bắt đầu lìa cái trình độ hữu vi sắc tướng, để bước vào trình độ học tập vô vi. Bài hữu vi con đã học, trình độ đó con đã đi qua, bây giờ con tiến vào trình độ khác. Nhưng như vậy không có nghĩa là con khinh khi bài học cũ và những ai đang ở trong trình độ đó đâu. Con đừng khinh thường hữu vi sắc tướng. Con nên biết rằng hữu vi nhờ vô vi mà có, vô vi nhờ hữu vi mà thành. Có phải chăng con từ điển quang vô vi ra xác thể hữu vi để học hỏi, ngục lặng trong hữu vi, tìm biết nó, để rồi từ những kinh nghiệm đó con mới thành đạt, mới quần lại cái vô vi của con không? Con phải nhớ rằng chân lý là vô vi và hữu vi một lượt đó con. Thế nên bỏ vô vi là sai chân lý, mà bỏ hữu vi cũng sai chân lý luôn đó con. Khi con đã đi qua trình độ hữu vi, giờ đây muốn lên lớp, con không học bài đó nữa, nhưng nhìn lại nó, con cũng không khinh. Con phải thấy nó là một giai đoạn cần thiết đóng góp vào chu trình tiến hóa của con. Và rồi với những ai còn kẹt trong hữu vi sắc tướng, con cũng đừng vì vậy mà khinh rẻ, mất lòng tôn trọng đối với họ. Cha thấy có nhiều con trong phái vô vi đến Khổng Thánh Miếu, thấy hình thức lễ nghi áo mạo bái sám thì ra vẻ khinh thường, chê bai ở đó là còn hữu vi sắc tướng, cho rằng theo tinh thần vô vi không cần bài vẽ lễ bái như vậy, và tỏ thái độ khó chịu trước cảnh tượng đó. Các con lý luận về tinh thần vô vi như vậy thật sai lầm đó các con. Đấy không phải là tinh thần vô vi mà là cống cao ngã mạn đó. Con phải hiểu rằng tinh thần vô vi là tinh thần hòa. Không biết hòa thì không phải là tinh thần vô vi đâu con. Một con người biết sống tinh thần này thì tâm thức chan chứa yêu thương hòa ái, đến đâu cũng hòa được. Tới lớn hòa lớn, tới nhỏ hòa nhỏ, tới đâu hòa đó, hòa với tất cả và học với tất cả. Ấy mới thật là tinh thần vô vi. Còn con nào nhìn cái hữu vi sắc tướng mà còn khinh rẻ, phiền bực, khó chịu, ấy là còn câu nệ chấp ngã, chứng tỏ rằng nó đang bị ngoại cảnh, bị cái sắc tướng lúc ấy chi phối, khiến tâm nó vọng động, phiền bực, khó chịu. Cho nên chính thực con này miệng nói vô vi, lý luận tinh thần vô vi, mà tâm còn kẹt nặng trong vòng hữu vi sắc tướng đó vậy. Các con có hiểu được ý nghĩa này không hả các con? Thưa cha, có một dạo có người phạm thượng với cha, Tam Giáo Tòa đã giáng điển về đàn cơ bắt tội cảnh cáo. Xin cha cho chúng con biết Tam Giáo Tòa là gì hả cha? Này con, Tam Giáo Tòa là một cơ quan hành luật trông coi việc tội phước của nhân loại. Cơ quan này dưới sự trưởng quản của ba vị. Một là Thông Thiên Giáo Chủ, hai là Nguyên Thủy Thiên Tôn, ba là Thái Thượng Đạo Tổ. Sự thật ba vị này cũng là cha phân thân ra làm việc đó thôi. Chúng con nghe việc Phạm Thượng cha bị Tam Giáo Tòa bắt tội và cảnh cáo. Tại sao có việc bắt tội này hả con? Khi một linh hồn Phạm Thượng lộng ngôn với Thượng Đế, thoá mạ Thượng Đế, việc thoá mạ này chẳng thiệt hại gì đến Thượng Đế hay đến chân lý. Vì nó có Phạm Thượng triệu lần như vậy thì chân lý vẫn là chân lý, lúc nào cũng lào lào tỏa sáng, không có gì hủy diệt được chân lý đâu con. Không có gì làm sức mẻ được chân lý, nhưng sở dĩ chấp sự lộng ngôn của nó, trách nó, bắt tội nó, chỉ vì việc Phạm Thượng này phát xuất từ vô minh, từ lòng kiêu ngạo ngu muội của nó. Việc đó sẽ gây trở ngại cho sự phát triển chính nó, làm trì trệ sự tiến hóa của linh hồn, làm chậm trễ ngày về của nó. Đấy con, chính việc đó mới là điều quan trọng. Chỉ có sự trở về nguồn cội, sự tiến hóa không ngừng của linh tử mới là điều đáng kể đối với Thượng Đế. Cho nên khi con lộng ngôn xúc phạm cha, con làm cha xót xa đau khổ. Cha đau khổ không phải vì quy danh sức mẻ, vì chân lý lúc nào cũng là chân lý. Nhưng cha đau khổ vì con vô minh, con ngã mạn trong ngu muội nên con không tiến hóa được. Trình độ của con kẹt lại đó và bị thoái bộ theo dòng tiến hóa đó con. Cho nên khi con xúc phạm cha, cha bắt tội con qua Tam Giáo Tòa. Cha bắt tội nhưng vì quyền lợi của linh hồn đứa phạm tội, vì nhu cầu hiểu biết và tiến hóa không ngừng của nó. Bởi vậy, sự thất lễ Phạm Thượng của con vốn dĩ không là tội. Chính sự thất lễ Phạm Thượng trong vô minh gây trở ngại cho việc tiến bộ của con mới là tội đó thôi. Và rồi lực báo ứng sẽ tác động lên lòng tự tôn ngu muội của con để sửa chữa, để thanh lọc dần dần, giúp cho con mở trí để tiến hóa.
Đến khi con đạt được sự sáng suốt, hồn con được giải thoát khỏi sự ngu muội, thì con cứ việc chửi cha tha hồ mà thóa mạ cha. Đạt Ma Tổ sư nó chửi ông trời là đống phân. Đấy quả là một sự lộng ngôn phải không con? Nhưng ở đây lộng ngôn mà hiểu biết nên không phải lộng ngôn đâu con. Nó lộng ngôn trong minh triết. Lời thóa mạ của nó phát xuất từ sự hiểu biết cái vĩ đại vô cùng tận của ông trời. Cái gì cũng là ông trời, đống phân cũng là ông trời luôn. Không có cái gì mà không phải là ông trời cả. Ông trời gồm thâu hết mọi thứ. Cho nên sự phạm thượng trong minh triết của Đạt Ma tức là lòng tôn kính tột bậc đối với Thượng Đế đó con. Bởi vậy thóa mạ cha trong vô minh ấy là lộng ngôn ngã mạn phạm thượng. Còn thóa mạ cha trong hiểu biết ấy là minh triết, là tôn kính cha, là ca ngợi cha đó vậy. Này con, cha nói thêm rằng thực ra tính tự tôn kiêu ngạo chính là bản chất của Thượng Đế và là bản chất của con đó. Tuy nhiên nếu con cứ mãi ngã mạn trượt, kiêu ngạo kiểu trượt, con sẽ chìm đắm trong ngu muội, dậm chân ở trình độ trọng trượt u tối mà không tiến được. Cho nên nếu muốn khỏi trầm luân chậm trễ ở trình độ đó, để tiến sang trình độ cao hơn, con phải học ngã mạn lối khác hơn. Con đã học kiêu ngạo theo lối trượt, giờ đây con nên học cách kiêu ngạo theo lối thanh để tiến lên chỗ sáng, chỗ nhẹ. Kiêu ngạo theo lối thanh là sao hả con? Là đức khiêm tốn đó con. Con phải hiểu khi con khiêm tốn là con đang tự tôn một cách sáng suốt đó. Thật vậy, đứa kiêu ngạo không thích phục ai, luôn luôn muốn cao hơn người. Nhưng vì nó kiêu ngạo kiểu nặng nên nó bị trì xuống thấp mà không được lên cao như nó muốn. Kiêu ngạo lối này chỉ khiến con thấp xuống, bị chê bai giận ghét xa lánh mà thôi. Còn đứa khiêm tốn, ý không muốn hơn ai, luôn luôn tìm chỗ khuyết của mình để cầu tiến, hòa ái, học hỏi nơi tất cả, thấy mọi người đều là minh sư của mình, nhìn được trong chỗ dở, chỗ thấp kém, cái hay, cái cao để mình học hỏi tiến bộ. Đứa này sẽ vọt lên cao thật nhanh dù nó không hề muốn làm cao. Có phải chăng nhờ nó chịu khiêm tốn học hỏi nên được phong phú, mau tiến bộ, mau sáng suốt hiểu biết nhiều hơn không? Hạnh khiêm tốn hòa ái với tất cả sẽ là hấp lực thu hút sự quý mến và lòng tôn trọng của mọi người với đứa đó. Hành động mà được quý mến tôn trọng, được hơn người và được tiến bộ lên cao chính là tính kiêu ngạo đang phát triển ở hình thái cao, tức là kiêu ngạo thanh vậy. Nhờ thanh nhẹ mới được xuất lên chỗ cao, chỗ sáng. Còn ngã mạn trượt chỉ là tính kiêu ngạo ở trạng thái vụng về thô thiển. Ngã mạn thanh hay đức khiêm tốn là tính kiêu ngạo ở trạng thái cao nhã, tinh vi tế nhị đó con. Lối tự tôn bằng cách khiêm tốn này sẽ giúp con tiến hóa lên chỗ sáng suốt. Dĩ nhiên đây phải là đức khiêm tốn thật, không phải làm màu khiêm tốn để được ca ngợi đâu. Khi tâm con còn vọng động chút gì muốn làm cao, muốn được khen, tức còn vướng mắc cách ngã mạn nặng trượt, thì ắt con sẽ bị trì xuống nặng mà chẳng tiến lên cao được đâu các con. Thể hiện hòa đồng với tất cả, luôn luôn học hỏi tiến bộ, nhưng không chút vọng tưởng mong được cao, được sáng, được quý, được trọng. Tâm ý thanh tịnh không không như ấy mới thiệt là biết kiêu ngạo thanh, là hạnh kiêu ngạo của Phật vậy. Cho nên kiêu ngạo là tính của Thượng Đế nên bất khả diệt. Khi con học khiêm tốn ấy không phải là diệt kiêu ngạo, mà là thăng hoa tính kiêu ngạo của con đó thôi. Cuộc hành trình con xuống thế đến ngày về là để học tính kiêu ngạo, từ thấp đến cao, từ nặng đến nhẹ, từ trượt đến thanh, cho đến khi con thực sự biết kiêu ngạo đó con. Nói đến đây cha nhớ lại, có đứa cho rằng cung cách giảng thuyết của cha cũng như lối xưng hô thằng này đứa kia, như gọi thầy các con bằng thằng, hay các vị lớn như Phật, Chúa, Khổng Tử bằng thằng Chúa, thằng Phật, thằng Khổng Tử. Như vậy cha có vẻ tự tôn kiêu ngạo. Nhưng con ơi, con nghe cha hỏi đây, có đạo lý nào lên án cha gọi con bằng thằng là tự tôn kiêu ngạo hay không hả con? Hay chỉ có những đứa con nó nghe cha nó kêu nó bằng thằng mà thấy khó chịu, những đứa ấy mới tự tôn kiêu ngạo chứ con? Nhưng nếu con nào nghe cha xưng hô thằng này đứa nọ mà lên án cha là tự tôn kiêu ngạo, thì cha sẽ cho nó biết rằng nó nói cha kiêu ngạo chưa đủ rõ. Phải nói rằng cha là đại kiêu ngạo và kiêu ngạo vô cùng tận mới đúng hơn đó con. Cha là thằng kiêu ngạo nhất càn khôn, cha cao nhất và cũng thấp nhất, cao cả nhất mà cũng hèn mọn nhất. Cả sự hèn mọn cha cũng nhất, không muốn thua ai, cho nên cha kiêu ngạo cả trong sự hèn mọn nữa con. Và nếu khi cha không còn kiêu ngạo nữa, cha để cha thua một cái gì, nhường bước cho một cái gì, còn để cái gì cao hơn cha, thì đấy là sự sụp đổ của chân lý tối thượng vậy. Thế nên chân lý vốn dĩ đại kiêu ngạo, đấy là bản chất bất khả diệt của nó đó con. Tuy nhiên cha cho con rõ, ở ngôi Thượng Đế cha có quyền khinh thường hết mọi thứ trong càn khôn vũ trụ. Cha có quyền coi mọi thứ thấp kém hơn cha hết, không những chỉ vì cha là chân lý tối thượng, không những chỉ vì cha là đấng sáng tạo ra nó, mà cả vì lý do khi cha nghĩ khinh nó, khi cha thấy nó thấp kém hơn cha nhìn được chỗ nó là cha là nó với cha là một đó mà thôi.
Cho nên cha khinh mà không khinh, làm cao mà thấp, kiêu ngạo mà không kiêu ngạo đó con. Nên biết rằng khi con làm được cao cả nhất và làm được hèn mọn nhất, thấy được cả hai trạng thái đó cùng một lúc, ấy là con đã thật sự biết kiêu ngạo vậy đó các con. Thưa cha, trước đây con có nghe nói người hành pháp thiền vô vi này không cần ăn chay, vì có phần pháp luân thường chuyển khử trượt lưu thanh, cho nên ăn mặn mà vẫn thanh. Và cái xác thân này giống như cái nhà tốt, sang trọng như cái xá vệ quốc. Vậy tại sao không từ bi thâu nạp những phần điển của các con thú vào để cho nó sung sướng, để độ nó, dẫn tiến nó đi lên? Đấy là cứu nó chứ đâu phải sát nó. Nhưng từ ngày có cha xuất hiện trong phái vô vi thì những người khuyên con, họ ăn chay trường trở lại tất cả. Như vậy có phải chăng trước đây họ nói sai không cha? Này con, tại sao không từ bi thu nạp những phần điển thú vào cái nhà tốt sang trọng, vào cái xá vệ quốc của người tu cho nó hưởng sướng hơn, để độ nó, để dẫn tiến nó đi lên hả con? Điều này đứa đó nói đúng chứ con. Nhưng có điều chỉ đúng với người tu tiến hóa cao, đã phát huệ, có trình độ thanh điển nhiều để có thể dẫn tiến con vật. Chỉ những cá nhân này mới có được bản thể đủ thanh lọc xứng đáng xem là căn nhà sang trọng, là xá vệ quốc, để thu nạp các phần điển thú vào, cho nó hưởng được sự sung sướng, sự sáng suốt thanh nhẹ để dẫn tiến nó đi lên thôi. Trường hợp này ăn mặn có phước, có công quả, đem điển thú vào bản thể mà giúp cho nó tiến hóa đi lên được nhờ sự sáng suốt và khối thanh điển của mình, thì nên làm. Đấy là cứu nó chứ không phải sát nó. Nhưng còn chúng con đa số tu theo pháp lý này cũng bắt chước ăn mặn, nhưng bản thể chúng con chưa đủ thanh lọc, huệ chưa sáng, thanh điển chưa bao nhiêu. Căn nhà bản thể con tẩy đầy rác rưới, meo móc tối tăm, vì chưa được tẩy rửa bao nhiêu kiếp rồi. Bây giờ mới bắt đầu quét rác, nhưng rồi con chắc con đã quét sạch chưa? Ngồi công phu hành pháp luân, quét ra được mớ rác, sau đó lại quến thêm mớ khác vào, quét ra bao nhiêu lại quến thêm bấy nhiêu vào. Đấy là chưa kể trường hợp mỗi tối quơ vào vài cú chổi cho lấy có. Thế thì con ơi, trường hợp này thật căn nhà của con không thể được xem là uy nga sang trọng, là cái xá vệ quốc để thu nạp chúng sinh mà khỏi bị phàn nàn đâu con. Căn nhà con còn lụp xụp tối tăm, thiếu vệ sinh, chưa quét dọn được là bao. Thế mà con còn thu nạp mỗi ngày bao nhiêu là chúng sinh vào cái chỗ lụp xụp tối tăm bẩn thỉu ấy nữa, để làm gì hả con? Dĩ nhiên vào một nơi như vậy chỉ khiến cho chúng khổ sở, tù túng, ngu muội và không thể nào tiến hóa lên cao được. Vào căn nhà con mà không thấy sung sướng thoải mái, không được tiến bộ sáng suốt hơn, thì tự nhiên chúng phải quay lại khảo đảo con thôi. Ấy là chưa kể con còn phải có nợ ân oán giang hồ với chúng, vì con đã giết chúng rồi đem chúng vào nơi tối tăm khổ sở. Đấy gọi là nghiệp sát đó con. Cho nên người tu ăn mặn mà không có trình độ dẫn tiến các phần điển thú để rút chúng lên cảnh giới sáng hơn, thì các phần thú này phải bị kẹt lại trong bản thể, khiến bản thể bị trượt, và điển của chúng sẽ vất vưởng theo con để đòi nợ phá phách, rồi trì kéo con đường tu tiến của con thôi. Cho nên các con trong phái vô vi đa số không ăn chay vì ỷ lại vào cái pháp luân thường chuyển khử trượt lưu thanh. Nhưng cha hỏi con, mỗi lần công phu con có chắc rằng cái pháp luân đó quét được sạch rác rưới tích tụ từ bao nhiêu kiếp chưa? Ấy là chưa kể số rác rưới có thể quên vào thêm hiện tại trong đời sống hồng trần mỗi ngày của con. Con đã tẩy rửa con chưa sạch, chưa thanh, đã vậy con còn đem phần trượt điển thú vào, và dám tin chắc rằng con có thể tẩy rửa cho nó sạch, giúp nó sáng để đi lên hay sao hả con? Cho nên người tu giết con vật mà độ được nó, giúp nó sướng hơn, sáng hơn và tiến hóa được, thì đấy là công quả đó con. Còn giết nó mà không độ được, để nó kẹt trong khổ sở tối tăm, ấy là nghiệp quả đó. Giết nó mà dẫn tiến được nó, ấy là cứu nó, là có ân với nó. Còn giết nó mà không dẫn tiến được, ấy là hại nó, là có oán với nó. Mà có oán với nó thì nó phải theo nó báo mà thôi đó con. Cha có nghe lý luận rằng nếu ăn chay mà thành Phật thì con bò ăn toàn rau cỏ đã thành Phật lâu rồi. Điều này cũng đúng, vì con nào nghĩ ăn chay mà thành Phật, ấy là mê tín, là vọng tưởng đó con. Phải hiểu rằng các con không thể ăn chay mà thành Phật được đâu. Việc ăn chay chỉ trợ duyên cho người tu dễ đi, mau tiến hóa, bản thể được thanh hơn người ăn mặn, nên mau nhẹ, mau sáng hơn đó thôi. Người tu thiền mà ăn chay sẽ hành công phu nhẹ nhàng hơn người ăn mặn chắc chắn. Vả chăng người tu khi ăn chay cũng là giúp phần hồn phát triển đức từ bi hỷ xả. Con không thể ru ngủ lương tri vì lợi mình, vì miếng ngon của mình, để nhúng tay vào máu sát hại loài thú khi chúng đã có trình độ biết tham sống sợ chết. Con có thấy không, chúng đau đớn rên xiết quằn quại biết ngần nào dưới tay đồ tể, và chúng cũng dùng hết sinh lực để giãy giụa mong thoát khỏi cái chết đang chờ chúng, và bám víu vào sự sống mong manh một cách tuyệt vọng ở những giờ phút sau cùng. Nếu các con có huệ nhãn để quan sát phần điển con thú giờ phút đó,
các con sẽ thấy điển của chúng rung động với những màu sắc diễn tả sự kinh hoàng tột độ và sự oán hận ghê gớm những người đã giết chúng và làm chúng đau khổ. Là người tu phải học hạnh từ bi, phát tâm cứu khổ chúng sinh. Thế nên con phải hiểu, khi giết một con vật để ăn mà dẫn tiến được nó là con cứu khổ nó. Giết nó để ăn mà không độ được nó, ấy là con đã sống trên máu và trên những đau đớn rên xiết của nó đó con. Điều này để con thấy rằng khi chưa có trình độ để cứu khổ con vật bằng cách giết nó, thì hãy cứu khổ con vật bằng cách phóng sanh nó vậy. Các con có hiểu được chỗ này không? Nếu hiểu thì ráng trường trai nghe các con. Thưa cha, xin cha cho con rõ, người tu theo pháp thiền vô vi này thì phải tới trình độ nào mới có thể ăn mặn mà cứu độ được súc sinh hả cha? Này các con, người tu nếu muốn ăn mặn để lập công quả độ thú thì hãy chờ khi huệ nhãn mở tới trình độ thấy được hồn con vật, thấy được cảnh nó vô bản thể mà nó vui, nó sướng nhờ khối thanh điển của mình. Và sau đó khi ăn nó, mình công phu dùng tư tưởng dẫn tiến nó để mình niệm Phật, nó chịu niệm Phật theo mình, chịu nghe lời mình dạy tu để tiến hóa lên tầng giới cao hơn. Phải thấy được những cảnh như vậy bằng huệ nhãn của con thì mới chắc rằng con ăn thú vô mà giúp được nó sướng, nó nhẹ. Khi đến trình độ đó, nếu muốn ăn mặn thì cũng chưa muộn, nhưng hiện nay thì không cần thiết và chưa phải lúc đâu các con. Thưa cha, con vật cũng như con người, tai nạn sống chết đều có số, tới ngày giờ phải bị giết theo nghiệp quả. Vậy tại sao mình giết nó, lại có nợ sát sinh với nó để nó theo báo mình hả cha? Này các con, nó theo báo con, đòi nợ con vì trình độ hiểu của nó chưa tiến hóa đến chỗ biết tha thứ cho những ai làm nó đau khổ đó con. Đấy là thú tính đó. Con người cũng vậy, khi nó tỏ ra căm hận và sinh ý muốn trả đũa báo oán lại kẻ gây điều đau khổ cho nó, ấy là nó đã thể hiện thú tính đó con. Cho nên khi con sát hại con thú mà chưa đủ trình độ để giúp nó sáng thêm hiểu biết để chịu tu, không oán hận nữa, thì tự nhiên với bản tánh còn phát triển ở trình độ thú, nó oán hận và theo đòi nợ con đó thôi. Thưa cha, nếu tất cả đều do nghiệp quả, phần số chỉ định, thì việc con phải sống bằng những nghề chài lưới chăn nuôi cũng là theo phần số. Vậy con nuôi bò, heo, gà, vịt vân vân, hoặc chài bao nhiêu cá tôm để loài người sát hại ăn uống, việc ấy có tội không? Khi đây là tại số phận của con phải sống bằng nghề này hả cha? Này con, những tai đồ tể hay những con nào sinh sống bằng nghề sát sinh hại vật, gây nợ máu với loài thú đều là vướng vào nghiệp không lành cả. Giá các con thấy được những tư tưởng oán hận của con vật và cảnh hồn nó đeo theo con đòi nợ ra sao, chắc các con phải dứt khoát buông dao đồ tể, vì không còn tâm dạ nào muốn giết hại chúng nữa. Nhưng đấy là cảnh tượng thuộc khoa học vô vi mà mắt thường không thể chứng nghiệm được. Thế nên loài người cứ vì lợi mình, vì miếng ngon cho khẩu vị mà thẳng tay tàn sát chúng không chút xót xa. Nhưng rồi nếu cho rằng với mắt thường con người không thấy được phần điển con thú oán hận theo đòi nợ, thì bằng mắt thường con người cũng phải chứng kiến cảnh tượng máu đổ ghê gớm, cảnh rên xiết quằn quại giãy giụa hãi hùng của loài vật, để rồi tự vấn lương tâm xem mình có quyền dùng quy lực của kẻ mạnh hơn, biết hơn, thông minh hơn mà thẳng tay đàn áp sát hại và sống bằng máu, bằng cái chết của một sinh vật yếu đuối ngu muội hơn nên không đủ sức tự vệ hay không? Chúng cũng biết kinh sợ và đem hết khả năng để tự vệ hầu thoát được cái chết đang đe dọa. Tâm trạng ấy, bản năng phấn đấu ấy đâu khác gì con người hả con? Đã vậy còn ngụy biện rằng người ta giết sẵn đem bán, tôi mua về tôi ăn miếng thịt của con vật đã chết sẵn rồi, tôi đâu có chính tay sát hại nó. Nhưng thử hỏi, không có người ăn làm sao có người giết, không có cầu làm sao có cung hả con? Vì vậy cả người giết lẫn người ăn đều phải chia nhau món nợ máu với mấy con thú bị sát hại. Cho nên khi con người đã có trình độ phát triển nhân tính thật sự thì không còn muốn giết hại loài vật nữa đâu con. Vì vậy đã không biết thì thôi, biết rồi thì các con phải mau mau phát tâm bỏ nghiệp dữ để tiến sang nghiệp lành hơn, tìm những cách sống không vay nghiệp nặng, dẫu không đem lại cho con nhiều lợi nhuận vật chất, nhưng về phương diện tinh thần con sẽ tránh bớt nợ oan khiên. Cha ví dụ một trường hợp điển hình, đấy là trường hợp của một đứa trong phái vô vi mà chắc các con ở đây có biết. Trước đây nó có trại chăn nuôi, sau một thời gian hành pháp vô vi này, ngồi công phu thấy bị mấy con thú nó bu nó phá, rồi nó đào ao nuôi cá để kiếm lợi, tối công phu thấy bầy cá nó bu nó rỉa, nó hoảng sợ, lương tâm nặng nề cắn rứt. Sau đó có cơ hội diện kiến cha, nó liền xin cha ban ơn chuyển nó giải nghiệp sớm. Thấy nó thật tâm, cha chuyển cho nó được như ý. Giờ đây nó đã dẹp trại chăn nuôi. Hôm trước được vào đảnh lễ cha, nó thưa rằng: con có tay chăn nuôi, con biết tính toán sao cho có lợi nhiều bằng nghề này, nhưng sau một thời gian tu theo pháp vô vi quyền bí học,
con bắt đầu đổi tánh, nhất là khi công phu thấy cảnh mấy con thú nó phá, lương tâm con nặng nề cắn rứt, không còn ham muốn sống với nghề này nữa. Giờ đây được cha ban ơn cho con, giải quyết đâu đó ổn thỏa, con thấy nhẹ nhàng thảnh thơi hơn. Dẫu giờ đây con không còn kiếm được lợi nhiều như trước nữa. Trường hợp trên là gương điển hình để con nào nếu đã lỡ vì vô minh mà vướng vào nghiệp sát, sống bằng những nghề có nợ với loài thú, thì khi đã hiểu hãy dứt khoát phát tâm chuyển sang nghiệp lành hơn đi con. Rồi con phải lo chí quyết tu hành lập công bồi đức để mau tiến hóa. Ngày nào con tiến hóa lên cao cứu độ được chúng là con mới hết nợ với chúng đó con. Các con phải biết oan oan tương báo, có vay thì phải có trả, càng vay nhiều thì càng phải trả nặng. Trước sau gì rồi luật nhân quả cũng phải tác động để cho con học mà thôi. Các con phải khá hiểu điều này và hãy gắng trường trai dùm cho cha đi nghe các con. Thưa cha, nhưng rồi các loài vật dưới nước cũng như trên cạn, nếu không bị loài người sát hại, không có nguồn tiêu thụ thì chắc chúng sẽ càng ngày sinh sôi nảy nở, choán hết chỗ sống của loài người trên địa cầu này. Vậy phải làm sao hả cha? Này các con, nếu có sinh thì phải có diệt, ấy là quy luật của đất trời. Vả như loài vật không bị con người sát hại, chắc chắn chúng cũng phải bị diệt theo quy luật thiên nhiên mà thôi. Thử bàn đến loài thủy tộc sống dưới nước, nếu con người không bắt chúng sát hại chúng thì chúng cũng phải tự tiêu diệt bởi cảnh cá lớn nuốt cá bé. Loài này là mồi của loài kia, chúng săn đuổi nhau và tàn hại lẫn nhau không ngớt. Ấy là chưa kể những cảnh biến động dưới lòng biển cả, những chấn động bất ngờ dưới biển sâu đã mang lại cái chết cho vô số sinh vật trong lòng đại dương đó các con. Rồi lại bàn đến những loài vật trên đất liền, những thú vật sinh sống chốn rừng xanh, nếu loài người không săn bắt chúng cũng phải bị diệt theo quy luật. Những cảnh đọ sức, cảnh mạnh hiếp yếu, cảnh con này ăn con kia, cảnh săn đuổi giết hại lẫn nhau, rồi những tai nạn chốn rừng thẳm, những biến động bất ngờ, những trận bão rừng, những trận cháy rừng đã hủy diệt bao nhiêu thú vật chốn rừng xanh. Sự kiện ấy khiến nhiều nơi loài người đã lập ra những luật bảo vệ rừng, cấm việc săn bắn để giữ lại nhiều giống thú hiếm hoi đang đi dần tới chỗ tuyệt chủng. Rồi bây giờ cha nói đến các loài gia súc thân cận với loài người như bò, heo, gà, vịt, chó, mèo vân vân. Nếu con người không dùng chúng làm vật thực và là nguồn lợi sống thì chúng cũng phải chết đi vì tai nạn, vì bệnh hoạn, vì già yếu mà thôi. Mỗi loài đều có số tuổi của nó. Khi con chó sống qua 10 năm, nó phải bắt đầu già yếu, chậm chạp đi lần vào cái chết không hơn vài năm sau đó. Nếu con nói rằng giả như không sát hại chúng, dùng chúng làm thực phẩm thì chúng sẽ sinh sôi nảy nở không còn chỗ chứa. Thế thì xem thử con chó, con mèo bên Âu Mỹ, hầu như không ai giết nó để ăn thịt. Chúng được yêu thương săn sóc và xem như người bạn thiết trong gia đình. Nhưng rồi có vì vậy mà loài này sinh sôi nảy nở không còn chỗ chứa hay không? Có khi vì bệnh hoạn hay già yếu mà chết, con người còn thương tiếc muốn giữ được chúng sống, vậy mà vẫn phải mất chúng thôi. Các con nên rõ, loài gia súc như bò, heo, gà, vịt vân vân, sở dĩ chúng còn đông như vậy trên địa cầu là vì chúng được xem như nguồn lợi lớn, khiến con người thành lập những trại chăn nuôi quy mô để trưởng dưỡng chúng, để kích thích chúng sinh sản tối đa, dùng mọi mánh khóe tân tiến để giữ chúng mạnh khỏe, săn sóc bảo vệ chúng khỏi bệnh khỏi chết để được nhiều lợi nhuận. Ấy vậy mà vẫn có những tai nạn, những bệnh dịch súc vật khiến chúng chết đi hàng loạt, không giữ nổi, khiến trại chủ phải phá sản. Đấy là nguyên nhân khiến cho chúng sinh sôi nảy nở và có nhiều như vậy đó các con. Bởi phải có bàn tay con người chuyên chú nuôi nấng, chủng giống kích thích chúng nảy nở thêm tối đa bằng mọi mánh khóe tân tiến để ăn uống thụ lợi, chúng mới góp mặt đông như vậy mà thôi. Đó, các con có thấy không? Hiện tại ở Việt Nam giống cừu phải hiếm vì ít ai khai thác chăn nuôi và sử dụng đến nguồn lợi này. Nói như vậy để các con nhận định rằng nếu con người không chuyên tâm nuôi thú vật để ăn uống thụ lợi, không còn sinh sống bằng cách sát hại hay bằng máu và nỗi đau đớn hoàng hoại của loài vật nữa, thì chắc chắn các thú vật sẽ không sinh sôi nảy nở đến độ choán đất sống như con tưởng đâu các con. Nhưng thưa cha, trên thực tế phải thấy rằng thú vật là một nguồn lợi đáng kể cho đời sống con người. Chúng cho thịt để ăn, cho lông xương da để làm chất liệu sản xuất những sản phẩm trong công nghiệp. Như vậy chúng đã đóng góp thêm sự phong phú cho xã hội loài người. Thế giới chắc sẽ bớt phong phú đi nếu tập thể loài người ăn chay trường và không còn sát hại thú vật để sử dụng nữa. Điều đó có đúng không hả cha? Này con nói đúng. Thú vật là nguồn cung cấp đáng kể cho xã hội loài người thêm phong phú về phương tiện vật chất. Nhưng không phải vì thế mà con người cảm thấy hạnh phúc, cảm thấy đời sống bớt đau khổ đâu các con.
Trái lại, càng ngày con người càng chìm đắm trong đọa đài, trong những bi kịch máu lệ, bởi những cảnh sâu xé tranh giành ảnh hưởng lẫn nhau, lớn hiếp nhỏ, mạnh hiếp yếu, rồi bao nhiêu tội ác, bao nhiêu thảm kịch diễn bài với khủng bố, với giết chóc, với những chiêu bài lý tưởng đẹp đẽ, vì người để giết người, mà hậu quả là những cuộc tàn sát tập thể của xã hội loài người, bởi những cuộc chiến tranh khốc liệt đó các con. Đấy là những lò sát sinh vĩ đại, lôi cuốn hàng vạn triệu sinh linh vào cuộc chém giết để trả cho tròn cái quả báo ứng của nghiệp sát. Có phải chăng những nỗi đọa đài thống khổ mà nhân loại đang gánh chịu là từ những thể hiện của thú tính trong con người? Từ sự đánh mất nhân tính được diễn đạt qua bối cảnh tranh giành sâu xé nhau để thỏa mãn quyền lợi vị kỷ, qua những cảnh đàn áp khủng bố, chiến tranh giết chóc, những tội ác gớm ghê hay không? Rồi thử hỏi, vì sao nhân tính lu mờ dần hả các con? Và vì đâu mà thú tính được tăng trưởng mạnh mẽ trong những khuôn mặt và hình dạng của con người? Có phải chăng vì loài người đã nuôi mình bằng thịt thú, sống bằng máu thú, xây đắp quyền lợi và sự hưởng thụ của mình trên nỗi thống khổ của triệu ức xác thú hay không? Không nói đến hồn thú, điển thú thuộc địa hạt vô vi mà con người chưa thấy được, nhưng điều chắc chắn và rõ ràng là máu thú phải xâm nhập lưu hành, thâm nhiễm trong huyết quản con người, khiến nhân tính mờ đi, thú tính phát triển, rồi con người không ngần ngại gì để lao vào tội ác, tham lam, ích kỷ, dùng bạo lực để đàn áp, uy hiếp kẻ yếu thế hơn, tranh giành sâu xé nhau vì tư lợi, vì tham vọng, dẫn đến thảm kịch giết chóc, tàn hại lẫn nhau, y như cách sống của xã hội loài thú. Như vậy để thấy rằng việc tác hại loài vật tuy tương đối giúp cho đời sống con người phong phú phần nào về vật chất, nhưng lại tàn phá hạnh phúc loài người về phương diện tinh thần. Và rồi chắc chắn sự sụp đổ tinh thần có lúc sẽ kéo theo những thảm họa sụp đổ của nền văn minh vật chất. Bi kịch ấy tất phải đến, không sao tránh khỏi. Và các con chắc chắn đã thấy nhiều dấu hiệu của một cuộc chiến tranh nguyên tử khốc liệt sắp bùng nổ không xa, đưa tới sự hủy diệt hoàn toàn nền văn minh vật chất nhưng nghèo đói tinh thần của thế giới hiện tại. Nhưng rồi hình ảnh thế giới sẽ ra sao khi tập thể loài người ăn chay trường và từ bỏ việc sát hại thú vật để trục lợi, các con có biết không? Này con, chắc chắn thế giới sẽ không có kiểu phong phú như hiện nay, nhưng sẽ có ngàn kiểu phong phú khác để giúp con người phúc lạc hơn. Con người sẽ không có thịt, da, xương hay lông thú để trang điểm đời sống vật chất, nhưng lại có muôn vàn phương tiện khác phong phú hơn để trang điểm một cuộc sống thịnh vượng, cả vật chất lẫn tinh thần. Loài người ở xã hội này sẽ biết đoàn kết, thương yêu nhau như huynh đệ, tôn trọng lẫn nhau, vì khi đã biết tôn trọng quyền sống của loài vật thì ắt sẽ biết tôn trọng quyền sống của con người thật sự. Những thứ ấy thực vô giá mà hiện tại kho tàng cả thế giới muốn tìm mua cũng không có mà mua được đâu các con. Nhờ đoàn kết và biết thương yêu nhau, con người ở xã hội này sẽ phát triển trí thông minh, tâm đạo đức, óc sáng kiến và trở nên văn minh tột bậc từ vật chất đến tinh thần. Nhân loại kỷ nguyên này đi sâu vào việc nghiên cứu khoa học vô vi, phát triển vượt bậc khoa học siêu hình học, tức khoa hình nhi thượng học, được học hỏi hiểu biết và tiến hóa rất cao nhờ mở được những quyền năng bí ẩn trong bản thể con người đó các con. Xã hội này sẽ thật sự là xã hội đại đồng, là một thứ bồng lai tại thế. Viễn tượng này không phải là ảo tưởng. Xã hội này chắc chắn phải được hình thành do ý chí của Thượng Đế và được xây dựng nên không phải từ vũ khí bạo lực sắc máu, mà nhờ sự hiểu biết, nhờ trình độ tiến hóa đạo đức và tinh thần đại đồng của con người. Xã hội này chỉ sẽ xuất hiện vào kỷ nguyên thánh đức sắp đến. Cơ thánh đức đang được hô hào rao giảng để sửa soạn mở màn. Thời kỳ vàng son rực rỡ ấy chắc chắn sẽ đến không còn lâu xa, chỉ e các con đi không kịp đó thôi. Được cha ân cần báo trước đó là đại hồng ân hy hữu. Các con không còn viện bất cứ một lý do gì để trì trệ sự tiến hóa của chính các con nữa. Cha khuyên các con hãy gấp rút trường trai lập hạnh, thi hành công trình trì giới tinh tấn nhẫn nhục, hành công phu thiền định và thực thi công quả bố thí lợi sinh, để sớm công viên quả mãn, hầu đủ chuẩn kịp dự kỳ thánh đức nghe các con. Thưa cha, cây cỏ cũng có đời sống, cũng là một sinh vật trong thiên nhiên. Vậy tại sao mình có thể sát hại nó để ăn mà mình không thể làm như vậy đối với loài thú hả cha? Này con, trước hết dĩ nhiên con người phải cần thực phẩm để nuôi sống cơ thể của nó, định luật tiến hóa đó con. Và khi con người dùng cốc loại, rau đậu làm thực phẩm, ấy là phù hợp theo định luật thiên nhiên vậy. Vì sao?
Vì thực sự con người là một loài sống bằng cốc loại, rau, đậu, hoa quả. Xét về phương diện cơ thể học, sự cấu tạo cơ thể của con người từ móng tay, móng chân cho đến hàm răng, đến bộ phận tiêu hóa, đều để ăn ngũ cốc, rau, đậu. Còn cơ thể loài ăn thịt đã được cấu tạo khác hơn, từ bộ phận tiêu hóa đến răng nanh dài, đến tứ chi có móng vuốt bén nhọn để vồ mồi xé thịt. Thế nên, nếu con người ăn thịt là sống trái với quy luật thiên nhiên, do đó phải cản trở sự tiến hóa của nó đó con. Về mặt khoa học vô vi thì loài thực vật nhờ thọ khí âm dương của trời đất mà hóa sanh sanh, nên điển của chúng nó có bẩm chất nhẹ nhàng thanh hơn điển của loài động vật. Vì vậy, khi sống bằng thực vật, khí chất con người được nhẹ nhàng hơn, điển quan con người ít nhiễm trượt hơn là khi dùng thực phẩm động vật. Cho nên khi sống bằng động vật, điển con người phải bị nặng nề, trì trệ sự tiến hóa đi lên của nó. Đó là lẽ đương nhiên đó các con. Còn về mặt đạo lý, các con có thấy rằng loài thú có trình độ tiến hóa hiểu biết hơn loài cây cỏ không? Chúng có xúc giác biết nhạy cảm sự đau đớn như loài người. Tuy ngu muội hơn con người, nhưng các con phải nhận rằng ở chúng nó phần nào có sự phát triển tình cảm và trí thông minh, nhất là những loài thú được cơ hội sống gần con người. Thế nên vì trình độ tiến hóa hiểu biết hơn, chúng phải cảm giác đau khổ hơn loài cây cỏ khi chúng bị sát hại chứ con. Vậy con phải chọn cách sống nào đỡ gây đau đớn cho loài thú thì mới phù hợp với nhân tính đó các con. Về mặt nhân quả, con phải biết rằng càng giết hại một sinh vật tiến hóa cao chừng nào thì con càng nặng nợ chừng nấy. Con giết loài cây cỏ không nợ bằng con giết loài cua ốc. Con giết loài cua ốc không nợ bằng con giết loài gà vịt. Con giết loài gà vịt không nợ bằng con giết loài chó mèo. Con giết loài chó mèo không nợ bằng con giết một con người. Con giết một con người bất lương không nợ bằng con giết một con người tu hành thánh thiện cao cả. Cho nên con sẽ chọn cách sống nào ít gây nợ nhất để khỏi bị trì kéo gây trở ngại con đường tiến hóa của con. Tóm lại, tất cả chỉ để phục vụ mục tiêu tối hậu, đó chính là sự tiến hóa không ngừng của các tiểu hồn đó thôi các con. Thưa cha, theo con thấy, sở dĩ vấn đề ăn chay bị con người chống đối, tâm lý chính là vì ăn chay không ngon miệng mà làm tổn hại sức khỏe con người đó thưa cha. Này con có cảm giác ngon miệng, ấy là vì tập quán và thói quen đã thâm nhiễm vào khẩu vị và tâm lý của con. Ngược lại, khi con ăn chay đã quen, con lại ăn cá thịt thì cũng sẽ thấy tanh hôi và khó ăn vậy. Còn nếu bảo rằng ăn chay gây tổn hại sức khỏe con người thì cha cho con rõ, cơ thể con người được cấu tạo để sống bằng cốc loại thảo mộc, và trong thức ăn cốc loại thảo mộc có đầy đủ tính bổ dưỡng cho sức khỏe con người. Nếu chỉ có ăn chay mới gây tổn hại sức khỏe thì chắc bệnh viện phải chứa toàn người ăn chay rồi các con. Nhưng trên thực tế con thấy rằng đa số bệnh nhân trong nhà thương là đứa ăn cá thịt. Như vậy có nghĩa là không phải chỉ ăn chay mới làm cho con người bệnh hoạn đâu. Thật ra ăn chay mà bệnh là vì không biết dinh dưỡng. Ăn mặn mà không biết dinh dưỡng con cũng bệnh hoạn như thường vậy. Song con nên xét kỹ nguyên nhân. Thật ra con bệnh hoạn đây là vì đã phá hoại cho suy vi cả lục phủ ngũ tạng, đánh mất tam bổ tinh khí thần bởi một cuộc sống loạn động dẫy đầy tham sân si, hỉ nộ ái ố dục vân vân. Vì khi con mê dục thì tinh mất, khi con lo lắng vọng động ham muốn chuyện trần thì thần tán, khí hao, tinh khí thần, tam bổ tiêu mất thì hồn xác phải hư hoại, bệnh hoạn đó thôi. Cho nên cha khuyên tất cả các con nên sống tiết độ để tự dinh dưỡng, tập thiền định, siêng năng hành tâm pháp để bảo tinh, dưỡng khí, tồn thần, cải sửa hệ thống thần kinh, lành mạnh hóa dần dần lục phủ ngũ tạng, nhờ đem thanh khí điển của trời đất vào thanh lọc bản thể đó các con. Pháp môn vô vi huyền bí khoa học này rất hay để giúp cơ thể con được khỏe mạnh. Nếu con chịu chuyên tâm tinh tấn hành pháp, không giải đãi bê trễ, cha cho con rõ, con nào công phu được tốt, hưởng được khá thanh điển thì trong ngày nó có thể ăn uống thật thanh đạm mà cơ thể vẫn khỏe mạnh như thường. Đấy là điều mà nhiều con đã chứng nghiệm. Điển hình là một huynh đệ của con, lúc mới tu nó chỉ ăn có một trái cà luộc mỗi ngày. Xét về mặt y học thì ăn như vậy quá khổ hạnh, phản lại phép dinh dưỡng, hoàn toàn thiếu sinh tố nuôi cơ thể, chắc chắn sẽ đưa tới bệnh hoạn đuối sức. Nhưng rồi trên thực tế, nhờ siêng năng hành pháp, công phu tốt, nó hưởng được nhiều thanh điển nên vẫn hồng hào khỏe mạnh như thường. Tóm lại, cha khuyên tất cả các con hành thiền nên ăn chay trường để công phu được nhẹ nhàng tốt hơn. Thiền mà còn ăn mặn phải bị trì kéo dữ lắm các con. Nội chúng sinh trong bản thể của con lo độ chưa xong,
Nội đám lục căn nó trì con, tiến lên không muốn nổi. Con còn rước thêm một mối chúng sinh ở ngoài vào, làm sao con đi lên mà khỏi bị chậm trễ hở con? Đấy là chưa kể những nợ nần do con đã vay mạng của loài thú khi chưa độ được chúng tiến hóa đi lên. Ngày giờ cận một bên rồi, coi chừng đi không kịp nghe các con. Thưa cha, hầu hết các pháp môn tu thiền khác đều khuyên người tu tuyệt dục. Riêng pháp vô vi chúng con được dạy không cần phải kiêng dục, chỉ ráng hành pháp một thời gian khai thông được ngũ tạng thì nó cũng hết luôn dục. Nhưng đa số chúng con hành pháp một thời gian rồi mà vấn đề dục vẫn còn khảo chúng con. Nhưng mỗi lần dục thì thấy cơ thể mệt mỏi, và sau đó công phu mệt nặng và không được tốt. Vậy xin cha cho chúng con rõ, chúng con có cần thiết phải tuyệt dục để tiến bộ nhanh hơn không hả cha? Này con, đây để cha giảng cho các con hiểu hơn. Khi con tu thiền là con bắt đầu làm cái việc tìm con đường đi lên đến nơi sáng suốt giải thoát. Đã vậy thì tuyệt dục trần là một điều hết sức cần thiết để linh hồn con mau sáng và tiến lên nhanh. Chắc con hiểu, khi con dục, cơ thể con sẽ suy yếu vì toàn bộ hệ thống thần kinh phải hoạt động mãnh liệt, nên sau đó con mệt mỏi, điển lực hao đi vì tinh bị mất. Con phải khá biết rằng tinh là chất liệu căn bản để tạo con đường trở về. Vì khi hành pháp là lúc con luyện tinh hóa ra khí điển này mới tạo ra thần. Tinh khí thần tam bổ hội tụ lại gọi là tam quê tụ đảnh, dần dần kết thành thánh thai tức xá lợi, để giúp con lần dò con đường trở về. Con khá biết rằng tiểu hồn không thể quy nguyên quần bổn được nếu không tạo được thánh thai. Công phu là luyện tinh hóa khí, để nhờ khí ấy mà bồi bổ trưởng dưỡng phần hồn cho được mạnh mẽ sáng suốt dần dần. Nếu con để tinh khô thì khí tận thì thần phải tiêu mòn. Linh hồn con vì đó mà yếu đuối ngu muội, không vươn đi lên nổi. Cho nên việc tồn tinh là điều tối yếu cho sự phanh luyện chất liệu căn bản đó con. Con để hao hụt hay mất nó luôn luôn thì con lấy gì mà công phu luyện đạo hở con? Còn chủ trương không nhất thiết phải diệt dục, ấy là vì muốn nương chúng con là những đứa còn ngụp lặng trong bể trần ai ái hà. E rằng khuyên các con diệt ngay dục thì các con thấy khó rồi nản chí bỏ luôn. Cho nên nương vào chỗ này để dẫn dắt chúng con từ từ, rồi một mặt khuyên chúng con chuyên tâm tinh tấn hành pháp, đem thanh điển của đất trời vào thanh lọc bản thể, khai thông ngũ tạng, rồi dần dần chúng con cũng chán bớt việc hồng trần đi. Nhưng cha cho con biết đi như vậy lâu lắm con cứ nương lục căn lục trần mãi, mỗi lần nó đòi nó khảo là con chiều ý nó. Vậy thì chừng nào nó mới biết tự giác để nó quy phục con? Chừng nào lục căn mới sáng để biết tự giác khi phần hồn chủ nhân ông không biết sử dụng ý chí sáng suốt để chế ngự nó và kéo nó đi lên chỗ sáng hở con? Con không nhìn gương một bạn đạo của con khi nó bước vào đường tu là dứt khoát đoạn dục trần, tâm ý phế bỏ việc thế gian, lập hạnh trì giới nhẫn nhục tinh tấn đều có đủ. Nhờ vậy mà hành pháp mới mau kết quả, luyện đạo mới mau phát huệ đạt lục thông để đi lên thật nhanh đến chỗ giải thoát đó con. Cho nên nếu con muốn tiến bộ nhanh, con nên tiết độ dần rồi phát hùng tâm tuyệt dục trần, thì việc công phu luyện đạo của con mới mong có kết quả tốt đó các con. Kính thưa cha, khi sáng tạo con người thành hai hình hài, người nam và người nữ, rõ ràng là Thượng Đế đã có chú tâm cho họ có sự phối hợp với nhau. Sự kiện đó đã được nhận định qua cách cấu tạo thật tế nhị và tinh vi của hai cơ thể nam nữ, để hai cơ thể này có thể phối hợp với nhau, hầu sanh con đẻ cái, nối dòng nhân loại. Điều đó cho thấy rằng cái dục của con người là thuận theo quy luật thiên nhiên. Nhưng giờ đây, nếu bảo con người tuyệt dục vì đạo đức tu hành, như vậy có phải là nghịch lại luật thiên nhiên và trái luật tiến hóa không? Vì cha có nói rằng nếu nghịch lại luật thiên nhiên tức là trái luật tiến hóa, thì đấy là sự hủy diệt. Vậy xin cha giải thích cho chúng con rõ điểm này thưa cha. Này con, luật thiên nhiên chính là luật tiến hóa, nghịch lại luật thiên nhiên tức là trái luật tiến hóa, và đấy sẽ là thảm họa hủy diệt. Điều này con nói rất đúng. Khi sáng tạo con người, Thượng Đế đã chú ý rõ rệt cho sự phối hợp qua cách cấu tạo cơ thể của nam và nữ. Như vậy rõ ràng là Thượng Đế chủ trương cho họ dục để nối dòng. Đấy là định luật tiến hóa. Điều này con nói cũng đúng. Vậy tại sao lại khuyên con người phải diệt dục để tu hành, hầu được tiến hóa đi lên hả con? Sự kiện này có vẻ mâu thuẫn, và chỗ mâu thuẫn khó hiểu này, các nguồn minh triết tôn giáo, các học thuyết, hàng vạn triệu kho sách triết lý từ bao thế kỷ đã bàn bạc đủ cách đến vấn đề hết sức quan trọng cho đời sống con người này.
Có học thuyết thì cổ võ đề cao khuyến khích hưởng dục, xem dục là bản chất đẹp của con người. Có triết lý thì đã phá ghê tởm dục như ma quỷ, coi dục như một tội lỗi xấu xa chống lại Thượng Đế. Có học thuyết thì xem dục là thú tính, phải chế ngự nó để có một đời sống tiết độ đạo đức. Có triết lý thì chủ trương diệt dục để thoát vòng trầm luân tứ khổ, vân vân. Tóm lại, nhân loại đã tốn hao không biết bao nhiêu giấy mực để mổ xẻ vấn đề này, để khai thông những bế tắc cho con người, nhưng hầu như chưa làm con người thật sự thỏa mãn. Vậy các con có biết dục là gì không? Cha cho các con rõ, thật sự dục là bản chất của Thượng Đế, dục là chân lý đó các con. Dục là một nguyên lý vĩnh cửu, bất khả diệt và không thể không có được. Dục là nguyên nhân sự hình thành của càn khôn vũ trụ, là định luật bảo vệ sự tồn tại vĩnh cửu của chân lý bất biến, do nguyên tắc hóa hóa sanh sanh đời đời của vạn vật đó các con. Nếu Thượng Đế ngưng dục trong 1 sao đồng hồ thì càn khôn này sẽ phải tan rã tức khắc. Cho nên Thượng Đế phải dục không ngừng, không nghỉ và dục vô cùng tận. Trong càn khôn này có ai dục bằng Thượng Đế đâu con. Thượng Đế dục ngay cả trong mỗi vi trần, trong từng vi thể, dục trong từng tế bào nguyên tử. Có nguyên tử nào mà không có sự phối hợp của lực âm dương đâu con. Cho nên dục phải là chân lý trong định luật tiến hóa luôn đó con. Thế thì tại sao lại khuyên diệt dục, khuyên từ bỏ sự phối hợp tự nhiên giữa nam và nữ hả các con? Cha sẽ cho các con hiểu thêm một chút điều mà các nguồn triết lý, học thuyết chưa giải thích rõ hơn. Này các con phải khá hiểu rằng sự thật vấn đề ở đây không phải là diệt bản chất dục, mà là phát triển thêm dục tính, học biết dục hơn, học bài dục cao hơn để tiến hóa lên cao hơn đó các con. Các con phải học dục luôn luôn để càng lúc càng phát triển nó, cho đến khi con biết dục vô cùng tận để làm đấng toàn giác toàn năng đó các con. Cuộc hành trình cho con xuống thế cho đến ngày trở về là để đi học dục, từ dục trượt đến dục thanh, từ dục nặng đến dục nhẹ, từ trình độ thấp tới trình độ cao, đủ mọi đẳng cấp cho đến khi con thật sự biết dục tròn vẹn. Con sẽ học cái dục của loài kim thạch, rồi học cái dục của loài thảo mộc, rồi cái dục của loài thú, cái dục của loài người, đến cái dục của thánh, của tiên, của Phật, vân vân, cho đến khi hiểu dục ở mọi khía cạnh của nó. Cho nên con phải biết rằng cái dục giữa con người với con người là quy luật thiên nhiên, nhưng việc từ bỏ kiểu dục này cũng là theo quy luật thiên nhiên, là thuận theo dòng tiến hóa của vũ trụ và con người đó thôi. Vì sao vậy? Vì con người đã học kiểu dục giữa nam và nữ rồi, giờ đây muốn tiến hóa hơn, muốn hiểu biết hơn, muốn lên lớp cao hơn thì phải học dục kiểu cao hơn. Kiểu dục cao hơn này là gì hả các con? Đấy là công phu luyện đạo, là hành pháp môn thiền định đó các con. Điều này có vẻ bất ngờ với chúng con và có thể gây chấn động trong giới tu hành khi cha nói thiền định là một kiểu dục. Nhưng cha phải nói sao hơn khi đấy là một hiện thực không thể chối cãi được. Bởi dục là gì hả con? Là sự phối hợp giữa âm và dương để đạt đến trạng thái hòa điệu. Vậy phải chăng khi hành thiền là con tạo điều kiện cho sự phối hợp âm và dương trong bản thể của con không? Và rồi mục đích của công phu luyện đạo là gì hả con? Là con vận chuyển đem tinh đi lên, luyện nguyên tinh hóa ra nguyên khí hiệp với nguyên thần, tinh khí thần hội tụ tạo thành xá lợi tức thánh thai đó con. Cho nên động tác đem tinh đi lên để tạo thánh thai phải gọi là gì nếu không gọi là dục hả các con? Đem tinh trở xuống để tạo phạt thai ấy là dục trần. Vậy đem tinh trở lên để kết thánh thai thì đấy cũng là dục chứ là gì? Nhưng đó là loại dục cao cả của tiên của Phật, gọi là thánh dục hay Phật dục đó các con. Rồi các con bảo rằng từ bỏ cái dục giữa nam và nữ là nghịch luật thiên nhiên, trái luật tiến hóa ư? Vậy các con hiểu thế nào là luật thiên nhiên, luật tiến hóa hả các con? Tại các con chưa biết quy luật đó thôi. Cha cho các con rõ, chính hiện tại con người đang sống trái thiên nhiên, dục mà không đúng với quy luật, không theo định luật tiến hóa nên bị băng hoại và thoái bộ tinh thần như thế kỷ hôm nay đã chứng kiến. Vậy thế nào là dục theo quy luật hả con? Dục theo quy luật tức là kim thạch dục theo kim thạch, thảo mộc dục theo thảo mộc, loài thú có dục của loài thú, loài người có cái dục của loài người, vân vân. Mỗi loài đều có cái dục của nó theo quy luật. Những kiểu dục ấy như thế nào hả con? Điều này rất phức tạp và tế nhị, cha không thể tỉ mỉ nói hết ở đây được. Cha chỉ đề cập một cách khái quát sơ lược để các con tạm có chút quan niệm. Muốn khỏi dài dòng, cha chỉ nói từ cái dục của loài thú tiến hóa gần bằng loài người trở lên để các con hiểu.
Ở loài thú, tình cảm và sự hiểu biết còn phát triển thô sơ. Dục loài thú chỉ là sự hấp dẫn giữa con đực và con cái. Chúng không có tình yêu, không có sự suy xét phân định, không có tình nghĩa như ở loài người. Con nào biết yêu thương có tình nghĩa, chẳng hạn khi con mái chết, con đực buồn rầu bỏ ăn để chết theo. Đấy là những con thú có trình độ hiểu biết sắp tiến hóa lên loài người. Tóm lại, loài thú dục theo nhu cầu đòi hỏi của bản năng sinh lý giữa cái và đực để sinh sôi nảy nở theo chu kỳ ấn định của thiên nhiên mà thôi. Còn ở loài người, tình cảm và sự hiểu biết phát triển sâu xa hơn. Dục loài người vì vậy mà phong phú và tế nhị hơn nhiều. Ngoài sự hấp dẫn tính dục giữa hai phái tính, con người còn có suy nghĩ, có óc phán đoán, có tình yêu, có đạo nghĩa. Cho nên, dục ở loài người không phải chỉ là sự phối hợp giữa hai xác thể nam nữ theo bản năng sinh lý, mà gồm cả phần tâm lý nữa. Đấy là dục theo nhân đạo. Như vậy, dục đúng mức nhân đạo gồm cả yếu tố xác thể lẫn tinh thần, có tình yêu thương, có sự hiểu biết, có lòng kính trọng lẫn nhau. Do đó có sự tiết độ hơn loài thú, nên gọi rằng phu phụ tương kính như tân. Có nghĩa là giữa vợ chồng phải lấy lễ mà đối, lấy tình mà đãi, lấy đạo nghĩa mà cư xử. Cái dục của con người tế nhị như vậy đó. Nhưng cũng vì thế mà con người được nếm nhiều hơn, hưởng nhiều hơn loài thú. Ngoài sự rung động giữa hai thể xác, còn có sự rung cảm giữa hai tâm hồn biết yêu thương, kính trọng nhau. Do đó mà đẹp đẽ và thi vị hơn thú vật. Ấy là dục theo đúng mức nhân tính. Nếu con người nào dục chỉ vì nhu cầu bản năng sinh lý, dục vô độ, vô trật tự, chỉ theo sự đòi hỏi của thể xác mà không có tình yêu và lòng kính trọng, ấy là đang dục theo kiểu loài thú. Dục theo thú tính là vật dục, không phải nhân dục. Khi con người nào dục theo kiểu này, tức phải thoái bộ lại trình độ tiến hóa của loài thú. Vì lúc đó dục chỉ còn là sự phối hợp để thỏa mãn giữa hai hình hài xác thể, không khác gì hai con thú trống và mái mà thôi. Đa số nhân loại trên thế giới ngày nay đang trên đà thoái hóa về dục tính. Dục trái với thiên nhiên, trái với luật tiến hóa. Điều này phải dẫn đến bao thảm kịch nước mắt, tội ác do loạn dâm gây nên. Khi vật dục được cổ võ, thú tính được khuyến khích, và khi con người tiêm nhiễm những tư tưởng đó, nó đâm ra khinh bỉ nhân phẩm làm người, bất cần những giá trị tinh thần, vứt bỏ trí suy tư, óc phán đoán hơn thiệt, là những cái mà phân biệt nó với loài thú. Nó chỉ biết nó muốn gì và phải làm sao thỏa mãn cái ý muốn riêng của nó, dù sự thỏa mãn ấy có gieo đau khổ cho cá nhân khác hay cho cả tập thể loài người. Nó tin rằng khi không sống theo ý nó thích, không thỏa mãn điều nó muốn, chỉ vì hy sinh cho người này kẻ kia, cho gia đình, cho xã hội, hay vì sợ quan niệm đạo đức của loài người kết án, đấy là nó đã không sống cho chính nó, không sống với bản chất của nó nữa. Nó tin rằng như vậy là nó đã đánh mất chính nó. Nhưng nó không nghĩ rằng nếu trong xã hội ai cũng tưởng, nghĩ và hành động như nó, tức là không ai thèm nương ai, không ai biết sợ làm kẻ khác đau khổ, chỉ theo ý riêng của mình lo thỏa mãn điều mình muốn, bất chấp chung quanh, bất chấp việc đụng chạm quyền sống của kẻ khác, thì xã hội phải rối loạn lên. Người này sẽ xô xát với kẻ kia để được thỏa mãn ý thích vị kỷ. Con người trong một xã hội xô bồ như vậy sẽ hỗn loạn, điêu đứng, trầm luân đau khổ, để cuối cùng sau những tranh giành cấu xé lấn áp nhau, chà đạp lẫn nhau như ở xã hội loài thú để được hưởng thụ, con người sẽ chỉ còn cảm nhận sự bi quan, sự bơ vơ lạc lõng, chán chường băng hoại, chẳng biết tìm đâu ra nơi nương tựa cho tâm hồn của chính mình nữa. Nãy giờ nhân bàn đến dục tính, cha nói qua về sự thoái bộ tinh thần của con người. Vì cha thấy hiện tại những luồng tư tưởng cổ võ cho thú tính trong con người, và tin rằng thú tính ấy là tất cả bản chất thật của nó, đang được luân lưu khá thịnh hành trong những xã hội văn minh vật chất. Thật sự, con người nghĩ đến điều này cũng không có gì đáng trách. Chỉ vì vô minh nên nó chưa biết nó là ai, nó vĩ đại đến chừng nào, bản chất thật của nó phong phú ra sao, gồm những phần gì. Nhưng rồi, có một lúc nào trên dòng tuôn thao đăng đẳng, định luật tiến hóa sẽ ảnh hưởng giúp nó hiểu điều đó dần dần mà thôi. Bây giờ cha trở lại chu trình tiến hóa của tính dục. Cha đã nói về vật dục, rồi tiến sang nhân dục. Biết nhân dục, con người không thể cứ ở lại mãi chỗ này. Vì phận sự, vì nhu cầu hiểu biết của nó phải tiếp tục lo tiến bước luôn luôn để tuân theo định luật tiến hóa. Nó đã học dục theo nhân đạo, bây giờ muốn tiến hóa nữa, nó phải dục theo thiên đạo. Nếu cái dục theo nhân đạo khiến nó phải đi tìm sự phối hợp với phần âm hay dương ở ngoài nó, thì cái dục theo thiên đạo dạy nó học
tìm sự phối hợp của âm hay dương trong bản thể của nó đó con. Giai đoạn này nó không dục bên ngoài, không phóng tâm tìm đối tượng bên ngoài nữa. Đây là lúc nó phải quay vào trong, tìm đối tượng để dục bên trong. Con người vì vô minh nên cứ lây quay đi tìm kiếm đối tượng đâu đâu bên ngoài nó, quay cuồng điêu đứng để đạt cho được đối tượng mà nó cho là vừa ý. Và nếu không đạt được, hoặc đạt được rồi mà lại khám phá ra đối tượng không đúng như nó mơ ước, vì chắc chắn không bao giờ có thể đúng như mơ ước được, thì nó lại trầm luân trong thất vọng, đau khổ, đắng cay, buồn cho số kiếp, chìm đắm trong buồn, thương, khóc, hận. Và bằng bao nhiêu lao tâm khổ trí ấy, con người đã chạy theo một đối tượng giả hiệu. Đối tượng này không bao giờ như nó ước mong, không bao giờ thật sự hòa điệu cùng nó để cho nó một niềm hạnh phúc an lạc lân lân tuyệt vời. Vì nó không hề biết và cũng không ngờ rằng đối tượng mà nó mong ước thật lý tưởng và có thể hài hòa thật sự, đáp ứng tối đa nỗi khao khát lạc thú hạnh phúc vợ chồng của nó, vốn đã có sẵn ở bên trong chính nó. Nhưng vì tối tăm ngu muội đuôi mù nên đã bao lâu rồi nó không hay không biết đó thôi. Đấy mới thật sự là nửa phần khác của nó. Con người phải biết rằng nó được cấu tạo bởi phần âm và phần dương. Phần dương của nó gọi là hồn, và phần âm của nó gọi là vía, là cô vợ lý tưởng nhất, và chỉ có cô vợ đó mới có thể cùng nó đạt tới sự hòa điệu tuyệt diệu mà không một đối tượng nào khác bên ngoài có thể mang đến cho nó được. Đấy là cô vợ thật sự mà nó phải chịu chia ly trên đoạn đường đi xuống của nó. Đấy là hiện tượng nhất nguyên tiến sang nhị nguyên đó các con. Để rồi trải qua bao tháng ngày biền biệt hôn trầm trong mê muội, nó đã thực sự quên mất bóng người xưa. Cho nên khi nó đã thực sự mỏi mòn, quá thất vọng chán chê, không tìm thấy hạnh phúc với những gì chung quanh bên ngoài nó, con người mới chịu bắt đầu trở vào trong để tìm về cái thế giới của chính nó. Và khi tìm vào cái thế giới này, ấy là nó đã tình cờ dấn thân lần bước trên lối cũ để tìm gặp lại bóng hình xưa. Đấy là hiện tượng nhị nguyên trở về nhất nguyên. Này con ơi, khi đã bắt đầu cuộc dấn thân đó, con hãy như ông chồng si tình chung thủy, ngày đêm băng ngàn vượt suối, mấy đèo cũng qua, mấy sông cũng lội, để tìm về hội ngộ với người vợ thân yêu mà mình đã trót lãng quên như chưa hề gặp mặt. Sự chịu khó cố gắng công phu, công quả, công trình để vượt mọi khó khăn thử thách trên đường tìm về của con sẽ được đền bù xứng đáng khi gặp lại cố nhân. Cảnh đẹp đẽ và hạnh phúc của vía hồn tương hội sẽ đáp lại quá dư mọi nỗi nhọc nhằn mà con đã trải qua. Bằng con mắt huệ nhãn, con sẽ thấy cô vợ của con diễm kiều và lý tưởng ra sao. Cha cho con rõ cảnh tương hội này không khác gì cảnh phối hợp dục giữa vợ chồng thế gian, nhưng được thật sự đầm ấm đầy yêu thương thơ mộng hạnh phúc và hưởng lạc thú hơn cái hưởng của vợ chồng thế gian muôn ngàn lần. Cảnh tượng đẹp đẽ và lạc thú kỳ ảo đó các con có thể chứng nghiệm cảm giác một cách rõ ràng, hiện thực và hết sức sống động, để chúng con cảm thấy rằng những gì mà loài người đang thiết tha bám víu ở trần gian và tưởng là hạnh phúc thật chẳng khác gì bọt nước bèo mây, và chẳng đáng chút gì so với cái mà con đang hưởng được. Vả chăng dục giữa vía hồn hay phần âm và phần dương trong bản thể của con không những chỉ giúp con phần lạc thú, mà còn là việc tối cần để con được tiến hóa về chỗ sáng suốt giải thoát. Đấy là một kiểu dục mà cha cổ võ hô hào cho các con tìm mà hưởng. Kiểu dục này giúp cho các con khỏe mạnh, sáng suốt, an lạc. Càng dục càng khỏe, càng mạnh, càng sáng, càng tiến hóa nhanh đó các con. Sáng suốt, an lạc, khỏe mạnh cả xác thể lẫn linh hồn. Sớm muộn gì con người có lúc cũng phải thức tỉnh và giác ngộ sau khi đã mỏi mệt chán chê những gì bên ngoài nó, để dấn thân tìm tới cuộc hội ngộ đẹp đẽ này. Vì nó phải lo phản bổn quy nguyên, âm dương hiệp nhất để thấy lại nó thật sự đó các con. Cho nên con người thế gian đều ngộ nhận rằng Niết Bàn chỉ là trạng thái hư vô vắng lặng. Ông Phật phải diệt mọi điều ham muốn, diệt hết bản chất dục, diệt lạc thú quý báu của con người để được cái trạng thái thanh tịnh như vậy. Trạng thái này có gì là vui đâu hả các con? Niết Bàn hư vô có gì hấp dẫn để phải từ bỏ những lạc thú thế gian, lạc thú tình yêu, lạc thú vợ chồng hả các con? Sự thực không phải như vậy đâu các con. Này các con, cha cho các con biết Phật không bao giờ mất bản chất dục. Phật chỉ từ bỏ kiểu dục dở để tìm đến kiểu dục hay hơn để Phật hưởng hơn. Nhờ Phật biết cách dục cao hơn nên Phật nếm lạc thú hơn chúng con muôn ngàn lần. Chính trạng thái thanh tịnh như an lạc
khiến Phật sung sướng vui vui hạnh phúc sáng suốt lân lân kỳ ảo, là do việc giao hợp âm dương trong Phật đã đạt tới sự hòa điệu đúng mức, và Phật được hưởng lạc thú của sự hòa điệu đó một cách miên viễn, nhờ âm dương trong Phật đã thật sự hiệp nhất, không còn chia ly nhau nữa đó các con. Con người vì vô minh nên cứ bám víu ham muốn mãi những cái nhỏ hẹp tối tăm để chỉ hưởng được những lạc thú thật bé mọn, hưởng chẳng bao nhiêu và chẳng được bao lâu. Khốn thay cái hưởng ấy lại móc nối bao nhiêu là thứ khổ. Hưởng thú vợ chồng thì thê thằng tứ phượt, gánh vác gia đình vợ con, gánh vác nợ áo cơm. Hưởng thú địa vị công danh thì công danh nó hành, địa vị nó khảo. Hưởng thú bạc tiền thì phải khổ cực quay cuồng lo vun bồi